Việc những người chồng từng đầu ấp tay gối với vợ mình lại trở thành kẻ tàn ác ra tay với chính người bạn đời là một thực tế đau lòng. Những vụ án này thường khởi nguồn từ những mâu thuẫn gia đình, sự kiểm soát độc đoán hoặc tâm lý bất ổn của người đàn ông trong hôn nhân. Đằng sau vẻ ngoài hạnh phúc, nhiều người vợ phải đối mặt với những xung đột kéo dài, đe dọa và áp lực không thể chia sẻ. Đáng buồn thay, khi mọi nỗ lực thoát khỏi mối quan hệ độc hại không thành công, hậu quả thường là những cái kết bi thảm. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về những vụ án đau lòng này. Đầu tiên là vụ án chấn động Thượng Hải. Gã chồng bất tài Chu Hiểu Đông giấu vợ trong tủ lạnh 105 ngày. Tiếp theo, những cú xoay chuyển kịch tính trong vụ án chiếc vali đựng nữ đại gia gốc Hoa trên sông Soan sẽ khiến các bạn vô cùng bất ngờ. Bên cạnh đó là tội ác của gã chồng trăng hoa Anthony L thuê người kết liễu vợ mình. Và những bí ẩn không thể ngờ tới của một thiếu tá không quân Hoa Kỳ khi tước đoạt mạng sống của vợ cũng sẽ được phơi bày. Nhưng trước khi bắt đầu với những vụ án ngày hôm nay, các bạn hãy để lại một like cho video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng siêu kỳ án nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. 1. Vụ án Chu Hiểu Đông giấu vợ trong tủ lạnh suốt 105 ngày mới ra đầu thú. Vào ngày 1 tháng 2 năm 2017, Chu Hiểu Đông cùng gia đình đến đồn công an quận Hồng Khẩu, Thượng Hải để đầu thú. Hắn thú nhận đã ra tay với vợ mình, Dương Lệ Bình, và chỉ dẫn cảnh sát tới căn hộ của họ tại tòa nhà số 28 làng Thương Mại, quận Hồng Khẩu. Căn phòng nhỏ chỉ rộng 30 m², nhưng điều khiến cảnh sát chú ý là chiếc tủ đông lớn đặt trên ban công. Trông không hề phù hợp với mọi thứ khác trong nhà. Bên trong tủ, đúng như dự đoán, là thi thể của Dương Lệ Bình, đã qua đời từ 105 ngày trước. Thi thể của cô được cuộn tròn trong chăn và nhét vào tủ lạnh ở nhiệt độ âm 10 độ C, phủ kín bởi một tấm vải. Trong suốt 105 ngày sau khi xuống tay với chính người vợ của mình, Chu Hiểu Đông vẫn cố gắng duy trì ảo tưởng rằng cô ấy vẫn còn sống. Hắn dùng WeChat để liên lạc với gia đình vợ, thậm chí đi du lịch Hàn Quốc dưới tên cô, và vay gần 200.000 nhân dân tệ, tức khoảng 700 triệu Việt Nam đồng theo tỷ giá hiện tại, bằng chứng minh thư của vợ. Trong khoảng thời gian đó, hắn còn thuê phòng với nhiều phụ nữ khác. Mọi chuyện chỉ kết thúc khi cha của Dương Lệ Bình trình báo cảnh sát vào dịp sinh nhật lần thứ 60 của ông ấy, kết thúc chuỗi ngày lừa dối kéo dài suốt 105 ngày của Chu Hiểu Đông. Chu Hiểu Đông sinh năm 1987 tại Thượng Hải. Năm 1995, hắn cùng gia đình chuyển đến sống tại tòa nhà số 28 làng Thương Mại, quận Hồng Khẩu. Một khu nhà 5 tầng được xây dựng từ những năm 1950 đến năm 1960. Chỉ 2 năm sau, cha mẹ của hắn ly hôn. Và từ đó, hắn sống cùng mẹ trong căn hộ đó. Ngay từ nhỏ, Chu Hiểu Đông đã bộc lộ nhiều dấu hiệu về tính cách lệch lạc. Năm học lớp 2, hắn tham gia vào một vụ cướp băng nhóm và bị cảnh sát bắt tại trận. Khi lớn hơn, hắn trở nên béo phì trong những năm trung học. Tuy nhiên, sau khi tốt nghiệp, hắn quyết tâm giảm cân, từ đó cải thiện ngoại hình và trở thành nam thần trong mắt nhiều người xung quanh. Năm 19 tuổi, Chu Hiểu Đông đăng ký học tại một trường trung cấp kỹ thuật ở Thượng Hải, nhưng sau đó bỏ học để đi làm. Năm 2007, khi tròn 20 tuổi, hắn quyết định thử sức với chương trình tìm kiếm tài năng ca hát My Show của đài truyền hình Dragon TV Thượng Hải. Tuy nhiên, dù nhận được sự chú ý nhờ ngoại hình ưa nhìn, hắn sớm bị loại vì không có tài năng ca hát. Chương trình không mang lại thành công như mong đợi, nhưng lại mở ra cho hắn cái nhìn về lối sống vật chất trong ngành giải trí. Từ đó, hắn ngày càng trở nên bất mãn với cuộc sống tầm thường, liên tục thay đổi công việc và thường xuyên lui tới các quán bar. Dù thu nhập không cao, nhưng hắn luôn ăn mặc bảnh bao và tiêu xài phung phí. Dần dần dính vào cờ bạc và bắt đầu qua lại với nhiều phụ nữ. Cờ bạc khiến hắn ngập đầu trong nợ nần. Tuy nhiên, vì ngoại hình cao ráo, thư sinh, cùng khả năng nói chuyện khéo léo, Chu Hiểu Đông đã khiến bao người phụ nữ tình nguyện trả nợ cho hắn. Tại một bữa tiệc vào năm 2012, Chu Hiểu Đông, khi đó 25 tuổi, chủ động tiếp cận một cô gái xinh đẹp tên là Dương Lệ Bình, và cô ấy sau này trở thành vợ của anh ta. Mặc dù bằng tuổi, nhưng hai người lại đến từ hai thế giới hoàn toàn khác nhau. Tuy cả hai đều là người Thượng Hải, trong khi Chu Hiểu Đông sống một cuộc sống phung phí và xa hoa, thì Dương Lệ Bình lại là một giáo viên tiếng Trung tại một trường tiểu học và trung học cơ sở, luôn chuyên tâm vào công việc và trường lớp.
Trước khi làm giáo viên, Dương Lệ Bình cũng từng là một người mẫu khá có tiếng ở Thượng Hải. Cô xinh đẹp, giỏi giang, hiếu thuận với cha mẹ. Từ nhỏ đến lớn luôn được biết đến với hình ảnh con nhà người ta. Ai cũng ngỡ Dương Lệ Bình sau này sẽ có một cuộc sống an nhàn, hạnh phúc và giàu có. Nhưng không. Có lẽ sai lầm lớn nhất của cô là gặp phải Chu Hiểu Đông. Dương Lệ Bình là một người thuần khiết, tốt bụng và có phần dễ tin. Điều này khiến cô dễ dàng bị Chu Hiểu Đông thao túng. Dù bề ngoài anh ta tỏ ra lịch lãm và chín chắn, nhưng cô không hề biết rằng lúc đó anh ta đang có bạn gái. Chu Hiểu Đông thậm chí còn có một hình xăm bên trong cánh tay, tượng trưng cho tình yêu của anh ta với cô gái tên A, người mà anh ta đã gặp vào ngày 17 tháng 1 năm 2012. Dương Lệ Bình không hề biết gì về mối quan hệ của Chu Hiểu Đông với cô A và bắt đầu một giai đoạn tình cảm mập mờ với anh ta. Tuy nhiên, không lâu sau, Chu Hiểu Đông đột ngột biến mất mà không một lời giải thích. Một năm sau, vào năm 2013, Chu Hiểu Đông xuất hiện trở lại trước mặt Dương Lệ Bình. Khi cô hỏi lý do, Chu Hiểu Đông nói rằng anh ta biến mất vì mắc phải bệnh ù não. Theo lời kể của anh ta, trong thời gian chống chọi với căn bệnh này, anh đã đến Tây Tạng để sống dưới chân núi tuyết và rèn luyện tinh thần, cho đến khi một phép màu y học xảy ra và khối u biến mất. Sau khi hồi phục, Chu Hiểu Đông quyết định quay lại tìm Dương Lệ Bình và theo đuổi cô một cách nghiêm túc. Thật khó hiểu là tại sao Dương Lệ Bình lại tin vào câu chuyện này và chấp nhận sự trở lại của Chu Hiểu Đông. Nhưng mỗi khi nhắc đến anh ta với bạn bè, cô đều tỏ ra ngưỡng mộ. Tuy nhiên, sự thật lại không hề giống như lời Chu Hiểu Đông kể. Anh ta thực sự đã đến Tây Tạng, nhưng chuyến đi này là cùng với cô A, và không rõ ai đã chi trả khoản chi phí lên tới 100.000 nhân dân tệ. Có một thời điểm, Chu Hiểu Đông còn có ý định rời bỏ thế gian cùng A, nhưng may mắn là cô A đã kịp ngăn cản. Vào tháng 6 năm 2013, Chu Hiểu Đông tham dự một bữa tiệc cùng cô A, và họ vẫn là một cặp đôi. Thế nhưng, chỉ 4 tháng sau, vào tháng 10, Chu Hiểu Đông bắt đầu mối quan hệ tình cảm với Dương Lệ Bình. Tuy vậy, Dương Lệ Bình không chia sẻ điều này với gia đình và thường tránh nhắc đến cuộc sống cá nhân với cha mẹ. Cô thậm chí còn chặn gia đình trên WeChat để giữ bí mật về mối quan hệ này. Mãi cho đến khi cả hai cùng tham dự đám cưới của một người bạn vào năm 2014, Dương Lệ Bình mới chính thức công khai mối quan hệ của mình bằng cách đăng một bức ảnh lên WeChat Moments mà không chặn gia đình. Trong bức ảnh, cô ôm Chu Hiểu Đông đang diện một bộ vest lịch lãm. Dương Lệ Bình nói với cha mẹ rằng Chu Hiểu Đông đối xử rất tốt với cô, thường nấu ăn, sống ngăn nắp và hiếu thảo. Điều này cũng được bạn bè cô xác nhận. Khi ra ngoài, họ luôn nắm tay nhau và Chu Hiểu Đông tỏ ra rất chu đáo, tỉ mỉ trong việc chăm sóc cô. Tuy nhiên, ít ai biết rằng cùng thời điểm đó, Chu Hiểu Đông cũng xuất hiện trong một đám cưới khác, nhưng lại đi cùng với cô A, trong một bộ vest trang trọng tương tự. Điều này cho thấy trong suốt một năm qua, Chu Hiểu Đông đã lén lút qua lại với ít nhất 2 người phụ nữ. Cho đến khi gia đình của cô A phát hiện và phản đối mạnh mẽ, buộc anh ta phải chia tay cô. Cuối cùng, Chu Hiểu Đông quyết định chọn Dương Lệ Bình. Dù vậy, Dương Lệ Bình vẫn phát hiện ra hình xăm của Chu Hiểu Đông và nhiều lần yêu cầu anh ta xóa bỏ nó, nhưng anh ta luôn từ chối. Trong cùng năm 2014, Chu Hiểu Đông bắt đầu nuôi dưỡng những loài động vật máu lạnh như thằn lằn, rắn và nhện trong nhà. Mỗi loài được nuôi trong các hộp kính với nhiệt độ và độ ẩm khác nhau. Những con vật này ăn chuột và anh ta đã thiết lập một khu vực riêng biệt để chăm sóc chúng. Vào dịp Tết Nguyên đán năm 2015, Dương Lệ Bình lần đầu tiên đưa Chu Hiểu Đông về ra mắt gia đình. Khi ấy, anh ta đã đề cập đến chuyện kết hôn. Mỗi khi gặp người lớn trong gia đình Dương Lệ Bình, Chu Hiểu Đông thường không nói nhiều, chỉ trả lời ngắn gọn khi được hỏi. Dường như không thoải mái khi giao tiếp với gia đình nhà gái. Khi có thời gian rảnh, cả hai thường ở trong phòng riêng. Gia đình hai bên đã gặp nhau vài lần để bàn chuyện hôn sự. Trong những buổi gặp gỡ này, Chu Hiểu Đông vẫn giữ thái độ lặng lẽ. Tuy nhiên, trong một lần nói về người ông đã mất của mình, anh đột nhiên cầm một cốc bia, ngửa đầu uống cạn rồi bật khóc. Anh ta nói rằng ông nội đã để lại tài sản cho mình
nhưng anh chưa bao giờ nhận được. Câu chuyện này gây ra sự ngượng ngùng giữa hai gia đình, vì ai cũng hiểu anh đang ám chỉ tài sản thừa kế. Vào đêm trước ngày đăng ký kết hôn, tại một buổi tiệc gia đình, Chu Hiểu Đông trước mặt bạn bè và gia đình của Dương Lệ Bình đã tuyên bố: anh yêu em nhiều đến mức không ai được mắng em, kể cả bố mẹ em cũng không. Mặc dù có thể hiểu rằng anh muốn bảo vệ vợ mình, nhưng câu nói này lại khiến bầu không khí trở nên nặng nề và gây khó chịu cho mọi người. Tuy nhiên, vì tình yêu của cặp đôi, gia đình cô gái đã bỏ qua điều đó. Thế nhưng, đằng sau vẻ ngoài mùi mẫn của tình yêu đó là sự kiểm soát chặt chẽ của Chu Hiểu Đông đối với Dương Lệ Bình. Anh ta theo dõi sát sao mọi hoạt động của cô, thậm chí có lần gỡ cả ứng dụng WeChat trên điện thoại của cô. Anh ta rất nhạy cảm với việc cô tiếp xúc với những người khác giới hoặc những người anh ta không quen biết. Vào tháng 2 năm 2015, Dương Lệ Bình từng viết trên Weibo rằng WeChat đã bị xóa tin nhắn và cuộc gọi với tất cả mọi người, nam hay nữ, bất cứ lúc nào. Trong 48 giờ tới, Weibo cũng sẽ biến mất. Đây không phải là một trò đùa. Lời viết này để thể hiện sự kiểm soát ngột ngạt mà cô phải chịu đựng. Sau gần một năm quen nhau, vào ngày 31 tháng 12 năm 2015, cặp đôi nhận giấy chứng nhận kết hôn từ Cục Dân chính. 6 tháng sau đó, ngày 28 tháng 5 năm 2016, hai người họ tổ chức một bữa tiệc nhỏ tại khách sạn, do bố mẹ Chu Hiểu Đông tổ chức. Bữa tiệc chỉ có sự tham gia của người thân hai bên. Vì điều kiện kinh tế của gia đình Chu Hiểu Đông không dư dả, nhà gái đã bỏ qua các nghi thức truyền thống như đoàn xe cưới hay các kế hoạch hoành tráng khác. Ngày hôm đó, Dương Lệ Bình chỉ mặc một chiếc áo ren trắng và quần jean rách, trong khi Chu Hiểu Đông diện bộ vest bảnh bao, tóc bóng mượt dưới ánh đèn. Sau bữa tiệc, cả hai cùng đi ăn tối riêng với bạn bè. Chu Hiểu Đông đã uống thêm vài ly và bắt đầu say. Khi đang ở trong thang máy, anh đột nhiên mắng chửi một cặp đôi lạ bằng những từ ngữ tục tĩu, không vì lý do gì cả. Rồi khi ra khỏi thang máy, anh tiếp tục lăng mạ cả những người bạn xung quanh. Cảnh tượng lố bịch này đã phá hỏng không khí vui vẻ của ngày cưới. Căn nhà tân hôn của Chu Hiểu Đông và Dương Lệ Bình chính là căn hộ mà hai mẹ con Chu Hiểu Đông đã sống suốt 20 năm qua. Sau khi mẹ anh ta chuyển ra ngoài, Dương Lệ Bình dọn vào sống cùng chồng. Căn hộ rộng 30 m2 với một phòng ngủ chỉ 10 m2 và một ban công nhỏ. Cửa mở ra là bếp, không có phòng khách. Cùng với đó là một con chó chăn cừu đen lai, một con chuột hamster nhỏ và một loạt các loài động vật máu lạnh. Trong không gian này, hai người bắt đầu cuộc sống hôn nhân của mình. Và khi những người xung quanh nhìn vào, tình yêu của cặp đôi này không hề yên bình. Thu nhập của Dương Lệ Bình khoảng 10.000 nhân dân tệ mỗi tháng từ lương dạy học và dạy thêm. Còn Chu Hiểu Đông thì kiếm được khoảng 5.000 nhân dân tệ với vai trò nhân viên trưng bày tại một trung tâm thương mại. Dương Lệ Bình còn phải giúp đỡ chồng trả nợ, bao gồm cả nợ cờ bạc. Thậm chí, cô còn tiết kiệm tiền lương để mua cho anh ta một chiếc đồng hồ trị giá hơn 5.000 nhân dân tệ. Trong khi Chu Hiểu Đông chỉ cần tặng cô một thỏi son hoặc ốp điện thoại là đủ để khiến cô hạnh phúc. Dương Lệ Bình đã tuân theo mọi yêu cầu của chồng, xóa tất cả bạn bè khác giới trên WeChat và hạn chế ra ngoài, vì cô nghĩ đây là biểu hiện của tình yêu và sự quan tâm từ chồng. Tuy nhiên, Chu Hiểu Đông lại không chung thủy. Không lâu sau khi kết hôn, Dương Lệ Bình phát hiện chồng mình đang ngoại tình. Sau một cuộc cãi vã, Chu Hiểu Đông viết một tờ giấy cam kết nghịch ngoạc. Em là duy nhất. Anh hứa sẽ không nhắn tin cho ai khác nữa. Điện thoại có thể cho em xem mỗi ngày. Ở góc dưới tờ giấy, anh còn viết thêm: nếu có than cháy, chúng ta sẽ đến một thế giới khác cùng nhau. Tuy nhiên, lời hứa này không kéo dài. Chu Hiểu Đông lại nhanh chóng ngoại tình với một người phụ nữ khác và tiếp tục sống hai mặt, giả vờ chưa kết hôn, thiết lập quan hệ tình cảm với cả hai người phụ nữ. Gia đình Dương Lệ Bình không biết về những xung đột trong cuộc hôn nhân của cô, cũng không nghe cô nhắc đến chuyện cãi vã hay ly hôn. Lần cuối cùng gia đình gặp Dương Lệ Bình là vào ngày 14 tháng 10 năm 2016 khi cô về thăm mẹ. Hôm đó, cô mang theo một đôi giày thể thao, nhưng không ở lại ăn cơm mà vội vã rời đi. Đây cũng là ngày mà Dương Lệ Bình chính thức từ chức và bàn giao công việc. Sau đó, cả hai đã đi du lịch đến Hàng Châu. Nhưng chuyến đi này không như mong đợi.
Chu Hiểu Đông không đặt được khách sạn theo ý, khiến Dương Lệ Bình không hài lòng, và họ chỉ ở lại Hàng Châu một ngày trước khi quay về Thượng Hải. Trên đường về, việc Chu Hiểu Đông chỉ mua vé tàu thường thay vì vé tàu cao tốc lại là nguyên nhân dẫn đến một cuộc cãi vã khác. Vào buổi sáng ngày 17 tháng 10, khi Dương Lệ Bình phàn nàn vì không hài lòng với chuyến đi, Chu Hiểu Đông đã mất kiểm soát. Anh ta đã nắm lấy cổ vợ mình trên giường, đến khi nhìn thấy mặt cô trở nên trắng bệch và môi tím ngắt. Sau khoảng 5 phút, khi xác nhận Dương Lệ Bình đã không còn hơi thở, anh ta đã bọc cô trong chăn, kéo thi thể ra ban công và nhét vào chiếc tủ đông mới. Ngay sau đó, Chu Hiểu Đông bắt đầu tận hưởng cuộc sống của mình mà không còn sự hiện diện của vợ. Anh ta chuyển tiền từ tài khoản của vợ sang tài khoản cá nhân, vay mượn tiền bạc từ nhiều nguồn và tiêu xài phung phí. Anh ta sử dụng danh tính của Dương Lệ Bình để thuê phòng khách sạn và duy trì mối quan hệ với nhiều phụ nữ khác. Để che giấu sự ra đi của vợ, Chu Hiểu Đông tiếp tục sử dụng tài khoản mạng xã hội của cô ấy, nhắn tin với bạn bè và người thân bằng giọng điệu giống như cô vẫn còn sống. Đến ngày 29 tháng 12 năm 2016, khi đang ở Vô Tích, tỉnh Giang Tô, Chu Hiểu Đông đăng một bức ảnh lên WeChat, chụp tại quán bar với ly cocktail và ngọn nến, tượng trưng cho lời chúc ngủ ngon. Đến ngày 31 tháng 1 năm 2017, chỉ một ngày trước sinh nhật lần thứ 60 của cha Dương Lệ Bình, Chu Hiểu Đông cuối cùng mới quyết định ra đầu thú. Anh ta đã dành cả đêm trước đó để chơi trò chơi điện tử. Và sáng hôm sau khi vứt bỏ điện thoại và thẻ căn cước của Dương Lệ Bình, anh ta cùng bố mẹ đến cơ quan chức năng để đầu thú. Ngày mùng 1 tháng 2 năm 2017 là mùng 5 Tết, cũng là sinh nhật lần thứ 60 của ông Dương. Con gái Dương Lệ Bình hẹn sẽ cùng chồng là Chu Hiểu Đông đến chung vui cùng cả gia đình. Người cha đã không gặp con trong 3 tháng, chỉ thỉnh thoảng nhắn tin. Dù thấy lạ, ông nghĩ chắc con gái quá bận nên không để tâm. Đến ngày tổ chức tiệc, ông Dương không thể liên lạc được với con gái và con rể nên gọi cho nhà thông gia. Khoảng 17 giờ, mẹ Chu Hiểu Đông nói qua điện thoại: Lệ Bình xảy ra chút chuyện, đang ở đồn cảnh sát đường Quảng Trung, ông bà đến đó đi. Tới nơi, cảnh sát thu điện thoại di động của vợ chồng ông, gọi vào phòng họp và yêu cầu nhớ lại lần cuối cùng gặp con gái. Ngay sau đó, hai người được thông báo con gái đã qua đời. Hung thủ chính là chồng cô ấy. Thi thể của Dương Lệ Bình đã bị đông lạnh suốt 3 tháng trong tủ đông. Và khi đứng trước tòa, Chu Hiểu Đông thừa nhận tội ác của mình, xin lỗi người vợ quá cố và gia đình cô. Anh ta nói rằng nếu có thể, anh sẵn sàng đổi lấy mạng mình để đưa vợ trở lại. Vào ngày 23 tháng 8 năm 2018, Tòa án Nhân dân Thượng Hải kết án tử hình Chu Hiểu Đông vì tội sát hại người có chủ ý. Án tử này được Tòa án Nhân dân tối cao giữ nguyên vào năm 2019, và Chu Hiểu Đông đã bị xử tử vào ngày 4 tháng 6 năm 2020. Trên báo chí, cha Dương Lệ Bình cho biết họ chưa từng nhận được lời xin lỗi từ gia đình Chu Hiểu Đông sau sự ra đi thương tâm của con gái. Ông khẳng định không cần bất kỳ sự bồi thường nào từ gia đình kẻ thù ác. Đến tận bây giờ, người cha vẫn thắc mắc vì sao Chu Hiểu Đông có thể nhẫn tâm xuống tay với vợ trong khi cô yêu hắn hết mực. Ngày Chu Hiểu Đông phải đền mạng, người nhà Dương Lệ Bình đã lên tiếng cảm ơn chính phủ, cảm ơn những người đồng hành cùng họ trong quá trình đòi lại công bằng cho con gái suốt 4 năm qua. Vụ việc của Chu Hiểu Đông là một minh chứng đau lòng cho thực tế rằng ngôi nhà, nơi tưởng chừng an toàn nhất, lại có thể trở thành nơi nguy hiểm nhất đối với phụ nữ. Theo thống kê của Cơ quan Liên Hợp Quốc, trung bình trên thế giới, mỗi ngày có 137 phụ nữ bị bạn đời hoặc người thân trong gia đình tước đi sinh mạng. Phần lớn xảy ra trong chính ngôi nhà của họ. Đây là một lời cảnh báo rằng những người thân cận nhất cũng có thể chính là những người gây tổn thương lớn nhất. 2. Vụ án vali đựng nữ đại gia gốc Hoa trên sông Soan và phiên tòa cạn tình phụ tử. Năm 2016, tại Úc, một nữ đại gia người Hoa mất tích một cách bí ẩn. 2 tháng sau, người ta mới tìm thấy thi thể của bà. Hai người thân thiết của nạn nhân trở thành nghi phạm chính. Nhưng lời khai của họ lại khiến cảnh sát bối rối. Vậy chuyện gì đã xảy ra năm đó? Ai đang nói dối? Hãy cùng chúng tôi quay trở lại năm 2016 để xem xét lại từng chi tiết của vụ án. Nước Úc,
hay còn được gọi với cái tên khác là Australia, nằm giữa Nam Thái Bình Dương và Ấn Độ Dương, được bao quanh bởi biển cả. Đây là quốc gia duy nhất trên thế giới có lãnh thổ bao phủ toàn bộ một lục địa. Ở phía tây Australia, có một thành phố tên là Perth, thủ phủ của Tây Australia và là thành phố lớn thứ tư của đất nước. Nhờ vị trí nằm ở bờ Tây lục địa Úc và khí hậu Địa Trung Hải, Perth có khí hậu ôn hòa. Cùng với cảnh quan tuyệt đẹp bên bờ sông Swan, Perth trở thành một điểm đến du lịch nổi tiếng. Thành phố này luôn nằm trong top đầu của các bảng xếp hạng về chất lượng cuộc sống, và câu chuyện của chúng ta hôm nay diễn ra tại đây. Ngày 2 tháng 7 năm 2016, một ngày bình thường với thời tiết đẹp trời, ngư dân Alex Sample và bạn bè ra sông Swan đánh cá như thường lệ. Họ dậy từ sớm và đến sông lúc 7 giờ 30 sáng. Bất ngờ, họ nhìn thấy một chiếc vali màu xanh trôi nổi trên sông. Một điều rõ ràng là bất thường. Thông thường sông Swan được giữ khá sạch sẽ. Theo thói quen, Alex quyết định kéo chiếc vali lên. Khi vừa chạm vào, anh ta nhận ra nó khá nặng và tự hỏi liệu có thứ gì giá trị bên trong không. Tuy nhiên, khi mở khóa kéo, anh hốt hoảng nhìn thấy một chân người. Alex sợ hãi và nhanh chóng báo cảnh sát đường thủy gần đó. Cảnh sát Úc nhanh chóng có mặt tại hiện trường. Bên trong chiếc vali là một phụ nữ. Rõ ràng đây là một vụ án hình sự nghiêm trọng. Qua kiểm tra kỹ lưỡng hiện trường, cảnh sát thu thập được các manh mối sau. Manh mối đầu tiên là nạn nhân qua đời do bị đánh mạnh vào đầu bằng vật nặng. Thời gian tử vong từ 2 đến 3 ngày trước đó. Đầu và mặt nạn nhân bị biến dạng, không thể nhận diện được và cũng không thể xác định danh tính. Manh mối thứ hai, nạn nhân là người châu Á, cao 1m58, nặng 59 kg. Độ tuổi ước tính từ 35 đến 45. Manh mối thứ ba, nạn nhân trong tình trạng bán khỏa thân, mặc áo phông đen có logo Tokyo Disneyland và áo ba lỗ màu xanh, phần dưới không mặc gì. Manh mối thứ tư, trong chiếc vali màu xanh, ngoài nạn nhân còn có một số mảnh gạch nhỏ. Cảnh sát suy đoán hung thủ đã dùng gạch để làm nặng chiếc vali, nhằm mục đích nhấn chìm nó xuống đáy sông. Cảnh sát đã thu thập dấu vân tay và DNA của nạn nhân, nhưng không tìm thấy kết quả phù hợp trong cơ sở dữ liệu quốc gia. Không còn cách nào khác, cảnh sát Úc phải nhờ đến sự hợp tác của Interpol. Tuy nhiên, quá trình này mất rất nhiều thời gian. Cảnh sát Úc cũng cố gắng phục dựng lại khuôn mặt của nạn nhân. Dù khuôn mặt đã bị hủy hoại, họ vẫn nhận thấy một số đặc điểm đặc biệt như hình xăm và dấu vết phẫu thuật răng. Sau đó, cảnh sát công bố những thông tin này, hy vọng những người biết chuyện sẽ cung cấp manh mối. Thanh tra phụ trách vụ án cho biết, nạn nhân có một thể trạng khỏe mạnh, không giống người có cuộc sống khó khăn. Vậy nên, bà ấy chắc chắn có bạn bè, người thân và gia đình. Vì vậy, ông kêu gọi mọi người chú ý và liên hệ ngay với cảnh sát nếu phát hiện ai đó xung quanh mình mất tích. Mặc dù vụ án được đưa tin rộng rãi trên các phương tiện truyền thông và cảnh sát nhận được hơn 250 cuộc gọi từ những người tự xưng là biết chuyện, nhưng hầu hết những thông tin này không giúp ích gì cho cuộc điều tra. Cảnh sát Úc đau đầu vì không thể xác định danh tính nạn nhân. Điều này khiến họ mất mặt. Tình trạng bế tắc này kéo dài. Cảnh sát thậm chí đã cử thợ lặn xuống sông Swan để tìm kiếm, nhưng phạm vi quá rộng lớn. Sau một hồi, họ tìm thấy một chiếc xe đạp dưới đáy sông. Trên đó buộc một tấm thớt gỗ lớn. Có vẻ như hung thủ đã dùng nó để vận chuyển chiếc vali. Ngoài ra, họ còn tìm thấy một chiếc kính lão, nhưng không chắc nó có liên quan đến vụ án hay không. Nguồn gốc của chiếc xe đạp và tấm thớt cũng không thể truy tìm được. Sau đó, cảnh sát thử sử dụng công nghệ 3D để tái tạo một số hình ảnh khuôn mặt của nạn nhân và công bố chúng. Tuy nhiên, điều này không mang lại bất kỳ tiến triển nào cho vụ án, và cuộc điều tra rơi vào bế tắc hoàn toàn. Mãi cho đến 2 tháng sau, một manh mối quan trọng cuối cùng đã giúp vụ án có bước đột phá lớn. Tháng 9 năm 2016, Tiffany Wan, một sinh viên 25 tuổi của Đại học Melbourne, đến đồn cảnh sát Perth trình báo mẹ cô mất tích. Tiffany cho biết lần cuối cùng cô gặp mẹ là vào ngày 30 tháng 6. Kể từ khi cô đi học ở Melbourne, cô chỉ liên lạc với mẹ qua tin nhắn. Giờ đây, sau khi tốt nghiệp, cô trở về nhà và phát hiện mẹ mình đã biến mất. Điện thoại không liên lạc được, và hàng xóm xung quanh đều nói không gặp bà ấy. Sau khi nhận được báo cáo, cảnh sát Perth
đến nhà Tiffany, một căn hộ sang trọng nằm trong một khu dân cư giàu có ở thị trấn Mosman Park. Tiffany nói với cảnh sát rằng cô thường sống ở trường, chỉ có mẹ cô ở nhà một mình. Từ ngôi nhà sang trọng này, có thể thấy gia đình cô rất giàu có. Cảnh sát kiểm tra ngôi nhà nhưng không tìm thấy gì bất thường. Nhà cửa được dọn dẹp sạch sẽ và không có dấu hiệu đột nhập. Khi nhìn thấy ảnh của mẹ Tiffany, các cảnh sát nhận ra bà rất giống với nạn nhân mà họ đã tìm kiếm danh tính suốt 2 tháng qua. Tuy nhiên, những bức ảnh trước đó của cảnh sát đều được phục dựng thủ công nên có thể có chút khác biệt. Để xác nhận thêm, cảnh sát đã lấy hồ sơ y tế và DNA của mẹ Tiffany. Sau khi so sánh, cuối cùng họ xác định được nạn nhân trong chiếc vali 2 tháng trước chính là mẹ của Tiffany, bà Annabelle Chen, 58 tuổi. Vụ án bế tắc cuối cùng đã có hy vọng và cảnh sát bắt đầu dồn toàn lực để điều tra. Bước đầu tiên là tìm hiểu các mối quan hệ của Annabelle Chen. Đây là một phương pháp điều tra thông thường. Từ các vụ án gần đây, có thể thấy tỷ lệ tội phạm do người quen gây ra ngày càng tăng. Qua nhiều cuộc phỏng vấn và điều tra, cảnh sát xác nhận Annabelle Chen rất giàu có, không chỉ sở hữu nhiều bất động sản ở Úc mà còn là giám đốc của một công ty. Bà là người gốc Hoa, ban đầu kinh doanh ở Singapore, sau đó di cư đến Perth, Úc vào năm 1999 và trở thành công dân Úc. Bà có thể nói nhiều ngôn ngữ và được cho là một nghệ sĩ tài năng. Hàng xóm cho biết Annabelle Chen là một người kín tiếng và bí ẩn, không giao du nhiều với hàng xóm và thường sống một mình. Đôi khi người ta nhìn thấy bà ở nhà thờ Công giáo và chùa chiền gần đó. Một số hàng xóm cho biết, mặc dù bà đã sống ở đây hơn 15 năm, nhưng chưa bao giờ nói chuyện với họ. Bà ấy giống như một ẩn sĩ. Vòng tròn xã hội của Annabelle Chen không rộng và bà cũng ít giao tiếp với họ hàng. Vì vậy, việc điều tra các mối quan hệ của bà khá đơn giản. Cảnh sát nhanh chóng tìm ra 2 nghi phạm. Nghi phạm đầu tiên là chồng cũ, Ben Arpin. Manh mối quan trọng nhất mà cảnh sát nắm được là Annabelle Chen đang trong quá trình ly hôn. Chồng cũ của bà, Ben Arpin, 67 tuổi, sinh sống ở Singapore và mối quan hệ giữa hai người không tốt đẹp. Tiffany là con gái của họ, nhưng Annabelle không muốn con gái liên lạc với cha mình. Một trong những lý do bà chuyển đến Úc sinh sống là để tránh cho con gái tiếp xúc với cha của cô, ông Ben Arpin. Cảnh sát điều tra ông Ben và phát hiện ông ta đã bay từ Singapore đến Úc vào ngày 30 tháng 6. Thời điểm bà Annabelle gặp nạn cũng vào khoảng ngày 30 tháng 6. Do đó, ông ta hoàn toàn có thời gian gây án. Ngoài ra, tình hình tài chính của ông Ben cũng không tốt. Nhiều nguồn tin cho thấy ông đang trong tình trạng kinh doanh thất bại và nợ nần chồng chất, trong khi bà Annabelle lại rất giàu có. Đây có thể là động cơ gây án của ông Ben. Nghi phạm thứ hai là con gái, Tiffany Wan. Mặc dù là con gái của bà Annabelle và là người báo án, Tiffany đáng lẽ không có động cơ gây án. Tuy nhiên trong vụ án này, cô cũng có những điểm không thể giải thích rõ ràng. Vì vậy, cảnh sát cũng coi cô là nghi phạm. Thứ nhất, mẹ cô mất tích 2 tháng rồi cô mới báo cảnh sát. Điều này rõ ràng là không hợp lý. Thông thường, nếu không thể liên lạc được với gia đình, ngay cả khi không thể về nhà, cô cũng nên nhờ người thân hoặc hàng xóm đến kiểm tra. Không thể nào trì hoãn đến 2 tháng mới báo cảnh sát. Thứ hai, trong khoảng thời gian 2 tháng bà Annabelle mất tích, Tiffany vừa tốt nghiệp đại học. Lễ tốt nghiệp vào ngày 4 tháng 8. Thông thường sinh viên sẽ mời gia đình đến dự. Tuy nhiên, trong lễ tốt nghiệp, chỉ có ảnh chụp chung của Tiffany và cha cô, ông Ben Arpin. Tại sao ngay cả người cha ở xa tận Singapore cũng được mời, trong khi người mẹ đang ở Úc lại không được mời? Sau đó, cảnh sát đã nói chuyện riêng với hai cha con. Tiffany giải thích về những nghi vấn của cảnh sát rằng cô đã mời cả cha và mẹ đến dự lễ tốt nghiệp. Cha cô bay đến Úc vào ngày 30 tháng 6 và đến nhà họ ở Perth. Tuy nhiên, khi thảo luận về chi tiết tham dự lễ tốt nghiệp, cha mẹ cô đã cãi nhau. Mẹ cô không muốn cha cô tiếp xúc nhiều với mình, nên không cho ông ấy tham dự. Cha cô tất nhiên không đồng ý. Cuối cùng mẹ cô tức giận, thu dọn hành lý và bỏ nhà đi. Bà lên một chiếc xe màu trắng do một người châu Á lái. Sau đó, mẹ cô nhắn tin cho cô, nói rằng sẽ không tham dự lễ tốt nghiệp nữa. Bà dự định đến Thụy Sĩ để điều trị sức khỏe.
sau đó sẽ đi du lịch vài ngày với bạn bè. Tiffany nhấn mạnh rằng ngày 30 tháng 6 là lần cuối cùng cô gặp mẹ. Ngày hôm sau, cô trở về trường đại học ở Melbourne. Sau đó, mặc dù có liên lạc với mẹ, nhưng chỉ qua tin nhắn chứ không gặp mặt trực tiếp. Khi cảnh sát hỏi ông Ben Arpin, lời khai của ông ta cơ bản giống với Tiffany. Ông ta nói rằng mình đến Úc vào ngày 30 tháng 6, sau đó xảy ra mâu thuẫn với vợ cũ là bà Annabelle vì việc tham dự lễ tốt nghiệp. Bà Annabelle rất tức giận và sau đó lên một chiếc xe màu trắng do một người châu Á lái và từ đó không liên lạc lại nữa. Sau khi tham dự lễ tốt nghiệp của con gái, ông ta trở về Singapore và hoàn toàn không biết gì về việc vợ cũ mất tích và bị sát hại. Lời khai của hai cha con rất mạch lạc, nhưng thực tế lại có nhiều lỗ hổng. Cảnh sát đã kiểm tra camera giám sát gần nhà Annabelle Chen và không tìm thấy chiếc xe màu trắng nào xuất hiện vào ngày 30 tháng 6. Và cũng không có hồ sơ xuất cảnh của Annabelle Chen vào ngày 30 tháng 6 tại cơ quan quản lý xuất nhập cảnh. Tại Úc cũng không có bất kỳ hồ sơ nào về việc bà Annabelle Chen tiêu tiền hay thuê phòng khách sạn. Có vẻ như hai cha con này đã thông đồng với nhau, bịa ra một câu chuyện. Cảnh sát thậm chí nghi ngờ họ đã cùng nhau sát hại bà Annabelle Chen. Công tố viên chính thức buộc tội hai cha con. Và để nhanh chóng phá án, cả cảnh sát và tòa án đều tăng cường áp lực thẩm vấn. Chính từ lúc này, một màn kịch công phu chính thức được công chiếu. Đối mặt với cáo buộc, hai cha con đưa ra hai câu chuyện hoàn toàn khác nhau. Tiffany Wan lên tiếng trước. Câu chuyện của cô như sau. Vào ngày 30 tháng 6, cha cô từ Singapore đến Perth, chủ yếu để thảo luận về lễ tốt nghiệp của cô. Lúc đó cô đang ở tầng dưới, còn cha và mẹ cô đang nói chuyện trên tầng. Không lâu sau, họ cãi nhau về chuyện nhà cửa và tiền bạc. Mẹ cô bắt đầu la hét giận dữ, và cô có thể nghe rõ tiếng va chạm kim loại nặng nề từ cầu thang. Cô còn gọi, mẹ ơi, có chuyện gì vậy? Nhưng cha cô không cho cô lên lầu. Một lúc lâu sau, cha cô mới xuống, bình tĩnh kể lại những gì đã xảy ra. Cha cô nói rằng ông và mẹ cô đã cãi nhau, bà ấy dùng đồ đạc đánh ông, và ông đã thuận tay cầm chiếc chặn giấy trên bàn, vung về phía đầu bà. Mẹ cô nhanh chóng ngã xuống và ngừng thở. Ông ta nói rằng mình không cố ý, đó hoàn toàn là một tai nạn. Tin này đối với Tiffany quả là một cú sốc lớn. Cô luôn sống với mẹ, đột nhiên mất đi người mẹ. Cô không muốn mất đi cả người thân duy nhất còn lại là cha mình. Tiffany tiếp tục nói rằng cô không thể tưởng tượng được việc mất cha, không thể tưởng tượng ông ấy phải sống trong tù. Vì vậy, cô đã không báo cảnh sát, mà chọn cách giúp cha che giấu và cẩn thận lau sạch vết máu và các bằng chứng liên quan trong nhà. Để đánh lạc hướng cảnh sát, cô còn bịa ra câu chuyện mẹ cô đi du lịch. Trong 2 tháng mẹ mất tích, cô đã nhiều lần nhắn tin cho mẹ để tạo ra ảo giác rằng bà vẫn còn sống. Cô chỉ cho phép cha mình tham dự lễ tốt nghiệp, và hai người đã chụp rất nhiều ảnh thân mật tại trường. Để giúp cha giải quyết khủng hoảng tài chính, sau khi mẹ qua đời, họ đã chuyển khoản tổng cộng 135.000 đô la Mỹ, chia làm 2 lần. Cảnh sát hỏi làm thế nào thi thể của bà Annabelle lại được chuyển đến sông Swan. Tiffany nói rằng cô không biết. Hôm đó sau khi mẹ cô gặp nạn, cô rất sợ hãi. Cha cô bảo cô đi nghỉ ngơi, sau đó nói với cô rằng mọi thứ đã được sắp xếp ổn thỏa. Vì vậy cô không biết cha cô đã xử lý như thế nào. Câu chuyện của Tiffany Wan rất thẳng thắn và rõ ràng. Cha cô, ông Ben Arpin, là hung thủ, và cô chỉ nói dối cảnh sát để bảo vệ cha mình khỏi bị bỏ tù. Khi nghe con gái nói vậy, ông Ben vô cùng hoảng sợ. Nếu thẩm phán tin lời khai của cô, ông ta sẽ tiêu đời. Và tiếp theo, chúng ta sẽ cùng theo dõi câu chuyện qua lời kể của Ben Arpin. Ông ta nói rằng con gái mình đang nói dối. Sự thật là vào ngày 30 tháng 6, ông ta đến Perth theo lời mời để thảo luận về lễ tốt nghiệp đại học của con gái. Nhưng khi vào nhà, ông ta chỉ gặp con gái mình, còn vợ cũ là bà Annabelle Chen không có ở nhà. Ông ta hỏi Annabelle đang ở đâu, và con gái giải thích rằng bà đã phát hiện ra việc cô lén lút liên lạc với ông ta, và họ đã cãi nhau. Sau đó, họ ném đồ đạc vào nhau, và trong lúc nóng giận, cô đã cầm chiếc chặn giấy trên bàn
và đập vào đầu mẹ mình. Mẹ cô bị thương nằm trên giường và bảo ông ta ra ngoài. Ngày hôm sau, bà ấy đã ngừng thở. Ông Ben tiếp tục nói rằng lúc đó ông ta rất sốc khi nghe tin này. Sau đó, dưới sự chỉ dẫn của con gái, ông ta đã tìm thấy thi thể của vợ cũ trong một thùng rác gần đó. Đương nhiên là ông ta rất yêu con gái mình. Cô ấy sắp tốt nghiệp đại học, tương lai tươi sáng đang chờ đợi, và ông không muốn cô ấy phải đi tù. Vì vậy, đã không chọn báo cảnh sát, mà che giấu mọi chuyện. Sau đó, họ bàn bạc và bí mật sử dụng xe đạp để chuyển Annabelle Chen đến sông Swan và vứt xuống đó. Hai người đã cẩn thận lau sạch mọi dấu vết của vụ án mạng và các bằng chứng trong nhà, đồng thời cùng nhau bịa ra câu chuyện bà Annabelle lên xe của một người đàn ông châu Á để đi du lịch châu Âu, nhằm đánh lạc hướng sự chú ý của cảnh sát. Ông ta làm tất cả những điều này để bảo vệ cô ấy, không ngờ lại bị cô ấy đổ tội. Con gái ông đúng là một diễn viên giỏi. Như vậy, ý của ông Ben Arpin cũng rất rõ ràng. Câu chuyện trở nên gay cấn hơn. Cả hai đều nói rằng họ đã hy sinh vì tình thân để bảo vệ người kia. Nhưng thực tế, họ đang đổ lỗi và tố cáo lẫn nhau trước tòa. Mối quan hệ cha con trở nên thù địch, gây xôn xao dư luận. Ban đầu, vụ án chỉ được biết đến ở địa phương, nhưng sau phiên tòa này, nó đã lan rộng khắp Australia, Malaysia và Singapore. Cảnh sát Úc cũng đau đầu. Chỉ có hai người họ là nhân chứng, và họ lại đang đổ lỗi cho nhau. Sự thật là gì? Nên tin ai? Trở thành một câu hỏi khó. Luật sư của ông Ben và Tiffany cũng công kích lẫn nhau tại tòa. Luật sư của Tiffany cho rằng ông Ben Arpin là một doanh nhân phá sản và không trung thực. Ông ta có động cơ gây án vì tiền của bà Annabelle Chen, và ông ta cũng có khả năng thực hiện hành vi đó. Mặc dù đã hơn 60 tuổi, nhưng thể chất của ông ta vẫn khá tốt. Trong khi đó, Tiffany mới chỉ 25 tuổi, gầy yếu, sống lâu dài với mẹ. Mẹ là chỗ dựa duy nhất của cô. Cô rất yêu mẹ, do đó không thể làm điều tàn nhẫn như vậy. Ngược lại, luật sư của ông Ben Arpin cho rằng mối quan hệ giữa Tiffany Wan và mẹ cô không tốt. Bà Annabelle Chen có tính kiểm soát rất mạnh. Bà muốn kiểm soát hoàn toàn con gái mình. Vì vậy bà nhắn tin cho cô mỗi ngày. Nếu một ngày không liên lạc được, bà sẽ hoảng loạn và báo cảnh sát. Tiffany Wan đã chán ngấy điều này từ lâu. Cô muốn tự do, không bị ràng buộc. Việc cô chọn học tại Đại học Melbourne thực chất là để tránh xa mẹ mình. Bà Annabelle cũng không cho phép con gái liên lạc với cha. Tuy nhiên, Tiffany đã bí mật liên lạc với cha mình trong 5 năm. Sau đó, khi thảo luận về lễ tốt nghiệp, mẹ cô phát hiện ra họ đang liên lạc bí mật, dẫn đến mâu thuẫn. Trong cuộc ẩu đả, bà Annabelle đã không may qua đời. Điều này hoàn toàn có thể xảy ra. Ngoài ra còn một điểm nữa. Sau khi Annabelle Chen qua đời, ông Ben Arpin đã 2 lần trở lại Úc để cùng con gái tham dự lễ tốt nghiệp. Điều này rõ ràng là không hợp lý. Nếu ông ta là hung thủ, chắc chắn ông ta sẽ không muốn quay lại hiện trường vụ án. Chỉ cần trốn ở nước ngoài, có thể cảnh sát sẽ không bao giờ bắt được ông ta. Hơn nữa, sau khi sự việc xảy ra, Tiffany đã chủ động chuyển 130.000 đô la Mỹ cho ông Ben. Điều này có phải chứng tỏ cô ấy cảm thấy có lỗi và mục đích chuyển tiền có thể là để mua chuộc lòng người? Tại tòa án, hai cha con không ai chịu nhường ai, mỗi người đều có lý lẽ riêng. Thẩm phán và bồi thẩm đoàn không biết nên tin ai, chỉ có thể từ từ thảo luận. Sau 4 ngày cân nhắc, bồi thẩm đoàn cuối cùng đã đi đến kết luận. Họ tin vào lời khai của con gái Tiffany Wan. Thẩm phán Joseph McGrath tuyên bố ông Ben Arpin phạm tội giết người, kết án tù chung thân. Ít nhất phải thụ án 20 năm mới có cơ hội được ân xá. Còn Tiffany Wan bị kết án 4 năm 10 tháng tù vì tội đồng lõa sau khi giúp tiêu hủy chứng cứ và bịa đặt lời khai để lừa dối cảnh sát. Khi tòa tuyên án, ông Ben Arpin tỏ ra bình tĩnh một cách kỳ lạ, không biểu lộ bất kỳ cảm xúc nào, trong khi Tiffany thì khóc nức nở trên ghế bị cáo. Trên thực tế, bồi thẩm đoàn không phải không có căn cứ để tin vào câu chuyện của Tiffany. Bạn học của Tiffany cho biết cô là một người có lòng nhân ái và cảm thông. Mối quan hệ giữa cô và mẹ
đã được cải thiện từ lâu, không căng thẳng như mọi người nói. Hơn nữa, trong vụ án này, xét cả về động cơ và khả năng gây án, ông Ben đều đáng ngờ hơn Tiffany rất nhiều. Sau khi vụ án xảy ra, ông ta vẫn đi làm bình thường, vui vẻ tham dự lễ tốt nghiệp của con gái. Tất cả những điều này trong mắt thẩm phán đều là biểu hiện của sự lạnh lùng và vô cảm. Ông ta đã lợi dụng lòng tin yêu mù quáng của con, lên kế hoạch tỉ mỉ cho những lời nói dối, cố gắng che giấu sự thật và không hề tỏ ra hối hận. Hiện tại, Tiffany Wan đã mãn hạn tù và được thừa kế toàn bộ tài sản của mẹ cô, bắt đầu một cuộc sống bình thường. Còn ông Ben Arpin sẽ phải đợi đến năm 2036 mới có cơ hội được ân xá. 3. Vụ án ném đá giấu tay thủ tiêu vợ của gã trồng trăng hoa Anthony Ler. Khoảng 11 giờ tối ngày 14 tháng 1 năm 2001 tại Singapore, bi kịch đã ập đến với một gia đình. Người vợ, sau 7 năm sống chung, quyết định chấm dứt cuộc hôn nhân không hạnh phúc. Trong lúc chờ hoàn tất thủ tục ly hôn, cô không thể ngờ rằng mình đang đối mặt với những giây phút cuối cùng của cuộc đời. Một bóng đèn bí ẩn, một hành động tàn bạo, và người vợ đã ra đi mãi mãi, để lại nỗi đau không thể nguôi ngoai và những câu hỏi day dứt về động cơ của kẻ thù ác. Sự ra đi đột ngột của cô đã khiến dư luận bàng hoàng và đặt ra câu hỏi: điều gì đã khiến người phụ nữ này phải mất đi mạng sống của mình? Đất nước Singapore có diện tích chỉ hơn 700 km vuông với 3 mặt giáp biển. Một đất nước nhỏ bé nằm ở cực nam của đảo Mã Lai. Phía bắc giáp với Malaysia, phía nam nhìn ra biển Indonesia. 20% diện tích vẫn được hình thành thông qua việc san lấp biển liên tục. Tỷ lệ tội phạm ở đây rất thấp và gần như là không có trong nhiều năm. Được mọi người biết đến là đất nước an toàn nhất trên thế giới. Annie Leong Wai Mun sinh năm 1971 tại Singapore. Từ nhỏ, cô đã rất thông minh và dễ thương. Gia đình hay bạn bè xung quanh đều hết mực yêu quý cô. Năm 1986, cô đã gặp định mệnh của cuộc đời mình khi đến nhà thờ cầu nguyện. Một chàng trai hơn cô 4 tuổi, tên là Anthony Le Huiting. Hai người đều rơi vào tiếng sét ái tình khi gặp nhau tại đây, và rất nhanh sau đó, họ đã thành đôi. Mọi người xung quanh đều vui vẻ và chúc phúc cho cả hai. Đến năm 1995, Annie và Anthony chính thức trở thành vợ chồng và bước vào cuộc sống hôn nhân. Lần đầu làm vợ nên Annie khá tỉ mỉ. Cô dọn dẹp nhà cửa gọn gàng và chăm sóc chồng một cách chu đáo. Cô có một công việc ổn định tại ngân hàng và mọi thứ trước mắt đều rất tuyệt vời với người vợ mới này. Vào ngày 13 tháng 4 năm 1997, con gái đầu lòng của cặp vợ chồng đã bình an ra đời. Mọi người cứ nghĩ cuộc sống hạnh phúc này sẽ kéo dài mãi mãi. Nhưng không, người chồng Anthony Le có vẻ ngoài điển trai và tài năng. Anh ta có tham vọng làm giàu rất lớn. Anthony có một niềm tin bản thân sẽ đạt một thành công vĩ đại sau này. Anh rất nhiệt huyết với công việc khởi nghiệp của mình, nhưng kết quả lại có chút trái ngược với sự tự tin trước đó. Anh liên tục thất bại nhưng không nản chí mà vẫn làm lại hết lần này đến lần khác. Mọi người còn trêu đùa anh là một chiến binh. Sau vài lần thất bại đã khiến số tiền tiết kiệm của gia đình tiêu tán hết sạch và còn nợ thêm một khoản khổng lồ. Annie lúc đầu đã từ bỏ công việc ổn định của mình ở ngân hàng để hỗ trợ chồng, nhưng bây giờ cô lại phải nhờ vào các mối quan hệ để trở lại làm việc. Vì cô cũng không còn cách nào khác. Giờ đây, cô vừa phải lo cho cuộc sống của gia đình, vừa phải trả nợ cho chồng. Còn về phía người chồng, sự nghiệp thất bại, anh ta lại thêm tính trăng hoa bên ngoài. Đầu tiên là anh ta quen người phụ nữ tên là Hà Vi Linh. Hai người này lén lút với nhau bên ngoài, vẫn chưa đủ. Người phụ nữ không biết xấu hổ này còn lấy cớ bản thân là đối tác công việc của Anthony. Sau đó ngang nhiên sống trong nhà của hai vợ chồng Annie. Người tình cùng với vợ sống chung một nhà. Anthony cũng thoải mái sống bung xõa giữa hai người phụ nữ. Về kinh doanh thì thảm hại, nhưng về vấn đề vụng trộm thì anh ta đúng là rất có tài. Mối quan hệ hợp tác không chỉ về công việc mà còn về xác thịt này, cuối cùng cũng không đi đến đâu. Sau này, công việc của họ thất bại nhiều lần. Cũng kể từ đó, đường tình cũng tự nhiên chia đôi ngả.
Mặc dù Anthony Ler có chiếc miệng nhanh nhẹn, luôn biết cách che giấu những mối quan hệ ngoài luồng, nhưng giấy thì làm sao gói được lửa. Sau một thời gian, người vợ đã phát hiện ra một số dấu hiệu nên cô đã rất tức giận. Tháng 10 năm 1999, Annie đưa con gái trở về nhà của cha mẹ mình sinh sống. Về phía Anthony, sau khi vợ con rời đi, anh ta cũng rơi vào tình trạng thê thảm. Đến năm 2000, anh ta lại kinh doanh thất bại thêm một lần nữa. Dưới áp lực của tiền bạc và vợ con thì bỏ đi, khiến anh ta không nghĩ thông. Uống một lượng lớn thuốc ngủ để kết thúc cuộc đời nhưng không thành công vì được người khác cứu kịp thời. Khi Anthony Ler vào viện, Annie nghe tin đã đến chăm sóc anh ta một thời gian. Nhưng thời điểm này, cô đã không còn ôm lấy bất cứ hy vọng nào về người chồng này nữa. Sau đó, cô đã quyết định rời xa kẻ bội bạc này. Một phần là vì con gái bé nhỏ, phần nữa cũng là vì tương lai của bản thân cô. Sau đó, tháng 2 năm 2001, Annie chính thức đệ đơn ly hôn và muốn giành được quyền nuôi con. Và tất nhiên, Anthony đã không đồng ý với điều này, cho dù cô có đưa ra bất cứ điều kiện gì đi chăng nữa. Anh ta lúc nào cũng tìm cách để trì hoãn. Cũng kể từ đây, mối quan hệ của hai người trở nên rất căng thẳng. Annie cảm thấy rất đau đầu đối với ông chồng cũ đáng ghét vì hắn ta cứ kéo dài vụ ly hôn. Cô giống như bị giam cầm mãi mà không thoát ra được. Vì nhiều năm hôn nhân sống trong sự chịu đựng khiến cho Annie chán ghét Anthony đến tận cổ. Chỉ muốn đặt bút ký xuống để kết thúc càng sớm càng tốt. Cho đến tháng 5 cùng năm, người chồng có vẻ dần buông xuôi. Annie có thêm hy vọng cho sự tự do của mình, nhưng cô không ngờ điều chờ đợi cô lại là cánh cửa đến gặp Diêm Vương. Ngày 14 tháng 5 năm 2001, lúc 11 giờ tối, Anthony đến tòa nhà Housing Bar số 923, đường Hậu Cảng, nhà của cha mẹ vợ. Anh ta nói có một số thỏa thuận liên quan đến bất động sản cần cô ký để chuẩn bị cho việc ly hôn sau này. Annie sống ở tầng 4 và tất nhiên là hai người này hẹn nhau ở quảng trường tầng 1. Khi cô ôm con gái xuống gặp Anthony ở tầng dưới, thì phát hiện anh ta chỉ mang giấy tờ đến để ký, chứ quên không mang bút. Cô cũng không có bút mang theo người làm gì. Vì vừa tiện xuống sân chơi cùng con gái, vừa gặp anh ta để ký giấy tờ cần thiết. Sau đó, Anthony đã kêu cô lên nhà lấy bút, còn anh thì ở lại chơi cùng với con dưới này. Lúc đó Annie cũng không để ý quá nhiều đến lý do tại sao tên chồng cũ lại mang giấy tờ mà lại không mang bút. Cô chỉ muốn mau chóng ký tên để còn nhanh hoàn tất thủ tục ly hôn, nên cô liền quay lên lầu mà không chút chần chừ. Trước khi đi lên, cô còn quay lại nhìn con gái đang vui đùa cùng cha. Chỉ nhìn một cái, lại không ngờ đây là lần cuối cùng. Từ đây, cô cùng con âm dương cách biệt. Thang máy vừa mở ở tầng 4, Annie bước ra, thì ngay phía sau cũng bất ngờ xuất hiện một người đội mũ bảo hiểm kín mít, tay cầm theo hung khí dài tấn công cô. Sau khi xuống tay một cách dã man, khiến cho người phụ nữ xấu số gục ngã, tên này liền rời đi. Annie gắng gượng bò đến cửa nhà mình. Mẹ của cô vừa nghe tiếng động thì tiến đến mở cửa. Nhưng điều không ngờ là bà lại nhìn thấy con gái của mình đang nằm dài trong vũng máu. Tiếng hét thất thanh của bà cũng làm kinh động đến Anthony ở tầng dưới. Anh ta liền ôm con gái đi lên tầng. Anh nhìn thấy người vợ thì ôm mặt đau đớn gào thét tên cô. Ngay sau đó, xe cấp cứu đến đưa Annie đi bệnh viện. Nhưng vì cô bị thương quá nặng, bệnh viện cố gắng cứu chữa nhưng không thành công, nên chỉ vài giờ sau đó cô đã qua đời. Ngay lúc đó, cảnh sát cũng bắt đầu điều tra. Trong trường hợp này, do phía vợ chồng Annie đang xảy ra mâu thuẫn ly hôn, nên mũi dìu sẽ tự nhiên chĩa về phía anh ta. Nhưng Anthony lại có chứng cứ ngoại phạm hoàn hảo. Vì lúc vợ anh xảy ra sự cố ở tầng 4, thì bản thân anh đang chơi với con gái dưới tầng 1. Có rất nhiều người có thể làm chứng. Tại đám tang của Annie, người chồng là Anthony Ler đã khóc nức nở, đau đớn một cách rất thương tâm. Anh ta cũng thừa nhận với báo chí rằng bản thân là một người chồng tồi. Không những không chăm sóc tốt cho vợ, còn đi ngoại tình bên ngoài, khiến hôn nhân tan vỡ. Kinh doanh thì thua lỗ hết lần này đến lần khác,
khiến cho số tiền tiết kiệm của cả hai tiêu tan, lại còn gánh thêm nợ. Anthony còn tự nhận mình là ác quỷ, còn với người vợ quá cố là thiên thần hiền lành, biết chăm lo cho gia đình. Anh ta còn trách móc bản thân, nếu lúc xảy ra sự việc bản thân mang theo bút, hay là không để Annie lên lầu một mình, thì đã không xảy ra cớ sự này. Trong mắt người ngoài, việc Anthony bóc trần mọi sự xấu xa của bản thân trong sự ăn năn, giống như anh ta đang thực sự tiếc thương cho người vợ của mình, và cũng chứng minh cho Anthony thực sự vô tội. Nhưng với sự điều tra tỉ mỉ từ phía cảnh sát, sự thật cũng dần được phơi bày. Điều này cũng tiết lộ bộ mặt xấu xa của người chồng. Mặc dù anh ta có chứng cứ ngoại phạm, nhưng người cuối cùng được hưởng lợi nhiều nhất sau sự ra đi của Annie lại chính là hắn. Anthony L. không chỉ có được ngôi nhà mà còn có quyền nuôi con gái, cho nên anh ta vẫn bị trong diện tình nghi. Vì quay trở lại lúc anh ta bị cảnh sát hỏi cung, đã có phản ứng rất lạ. Anh ta tỏ ra phản kháng và không hợp tác. Vì thông thường, khi người vợ bị ám sát như vậy, người chồng nếu yêu vợ sâu đậm sẽ phải rất tích cực hợp tác với phía cảnh sát để tìm cho ra kẻ đã xuống tay, trả lại công bằng cho Annie. Điều trùng hợp hơn là, ở hành lang nơi hiện trường xảy ra vụ án, cảnh sát đã tìm thấy một tờ báo bị xé, và phần còn lại của nó lại được phát hiện tại nhà của Anthony. Trang bìa báo đề ngày 23 tháng 4 bị xé rách để bọc hung khí của kẻ sát nhân, và trong cuốn báo ở nhà của Anthony đã thiếu mất đúng trang đó. Trùng hợp là chúng xuất bản cùng ngày. Nhưng đối diện với vấn đề này, Anthony L. lại tỏ ra mình không biết gì. Phía cảnh sát ngay sau đó đã mang báo đi để tiến hành xét nghiệm, và kết quả cũng không khiến mọi người bất ngờ. Tờ báo bị xé rách và báo ở nhà của Anthony là từ một cuốn. Điều này đã chứng minh, cho dù hắn ta không trực tiếp xuống tay, nhưng không thể tránh khỏi có liên quan đến vụ án. Chỉ đáng tiếc là bằng chứng gián tiếp như vậy không thể kết án hắn. Nhưng mọi người lại có hướng điều tra mới. Họ tiếp tục tìm hiểu sâu hơn về Anthony L. Chỉ sau vài ngày, họ đã tìm kiếm thêm được nhiều manh mối. Có hàng xóm đã nhìn thấy tên này tiếp xúc với 5 anh chàng mới lớn. Họ hay lén lút như đang âm mưu chuyện gì đó. Đến ngày 18 tháng 5 năm 2001, 4 ngày sau khi Annie bị sát hại, cảnh sát đã tìm thấy 2 trong số 5 thanh niên có liên hệ với Anthony. Một người là Akan, một người khác là Hoàng cảnh vệ, đều đã bỏ học. Đối mặt với cuộc tra hỏi của cảnh sát, Akan vẫn còn non nớt nên không chịu nổi áp lực và đã thừa nhận rằng chính mình đã xuống tay với Annie. Lúc đầu, Anthony L. tìm đến những người chững chạc nhất trong nhóm là Phạm Tử Hào, 22 tuổi. Khi nghe đến việc Anthony sẽ bán căn hộ để trả chi phí cho việc thủ tiêu vợ mình, thì Tử Hào tỏ ra rất sợ hãi. Chàng trai trẻ cũng từ chối và khuyên người anh hãy tìm đến một sát thủ chuyên nghiệp để làm việc này. Anthony còn nhờ người em tìm giúp, nhưng Tử Hào không thể tìm được nên đã từ chối. Vào đầu tháng 5, tên chồng này đã tìm đến một người khác là Nguyễn Kính Vi và đồng ý sẽ trả 100.000 đô la Sing để hắn ta ra tay với Annie. Hắn còn dẫn tên sát thủ đến nhà mình và cho xem ảnh người vợ. Hắn bổ sung thêm Annie rất yếu đuối và dễ dàng tiếp cận để thuyết phục. Anthony còn yêu cầu anh ta dùng dao bọc giấy và khuyên nên dùng găng tay khi hành động để tránh để lại dấu vân tay. Sau đó, Anthony sẽ trợ giúp bằng việc lấy đi ví của vợ để chuyển hướng vụ án thành sát hại người cướp của. Đến lúc này thì Nguyễn Kính Vi cũng nhận thấy tên này đang tính làm thật. Chàng trai trẻ không ngu ngốc đến mức trở thành quân cờ cho Anthony, mặc dù được trả công hậu hĩnh đi chăng nữa, thì đây cũng là một việc làm trái pháp luật. Sau đó, cậu ta quyết định rút lui và còn gọi điện cho Akan để nhắc nhở không nên tham gia vào việc này, vì Akan trẻ tuổi nhất, vẫn còn rất ngây thơ, rất có thể sẽ bị dụ dỗ lôi kéo. Nhưng cuộc gọi của Nguyễn Kính Vi lại không được hồi đáp. Akan mãi không nhấc máy. Còn về phía Anthony, sau khi bị 2 người từ chối thì anh ta vẫn không từ bỏ và tiếp tục tìm đến 2 người tiếp theo trong số 5 người. Một người tên Hoàng Cảnh Vệ và Giang Gia Tùng. 2 người cũng luôn nghĩ đây là trò đùa cho đến khi nghe chi tiết hơn về kế hoạch và làm sao để trừ khử người vợ.
Hai người em này cảm thấy thật kỳ lạ. Lần nào Anthony cũng nói đến việc loại bỏ người vợ, như thể tên này bị điên thật rồi. Vì vậy sau đó hai chàng trai cũng từ chối tham gia vào vụ việc. Cuối cùng, Anthony Ler đã thực sự tìm đến Akan, người trẻ tuổi nhất của nhóm. Anthony kể kế hoạch chi tiết cho người em. Từ việc đội mũ bảo hiểm sẽ giúp không ai nhận diện được khuôn mặt thật, đến việc phải đeo một đôi găng tay để không để lại dấu vết. Còn về vũ khí, Anthony đã cung cấp cho người em một con dao nhọn dài. Không những tiện lợi khi mang theo, còn dễ dàng kết liễu người khác. Hắn ta còn đưa ra lời khuyên cho Akan là lúc hành động nên mặc quần áo dài tay để tránh lúc đó bị đối phương gây thương tích và để lại bằng chứng. Và cũng đừng hút thuốc tại hiện trường, vì đầu lọc sẽ để lại dấu vân tay và nước bọt. Có thể tra ra DNA của hung thủ. Sau khi kết thúc, hãy lấy ví tiền để giả mạo vụ án thành một vụ cướp. Lúc rời đi cũng đừng tỏ ra hoảng sợ hay chạy trốn. Giả vờ như người bình thường. Đến trạm xe buýt và bắt xe về nhà. Cuối cùng là công đoạn xử lý hung khí. Hãy làm sạch và phi tang nó. Anthony Ler nói chỉ cần làm những việc này thì không cảnh sát nào có thể tìm thấy cậu ta. Và trong 4 năm tiếp theo, sau khi hoàn thành xong vụ việc, Anthony hứa sẽ trả Akan 2.000 đô la Sing mỗi tháng. Sau khi nói xong kế hoạch, tên này còn không quên đe dọa Akan rằng bản thân hắn là một sát thủ chuyên nghiệp. Công việc thiết kế của hắn chỉ là vỏ bọc. Cho đến thời điểm hiện tại, Anthony cũng đã phạm rất nhiều tội, nhưng phía cảnh sát vẫn không làm gì được. Nên việc trừ khử Akan mà không để lại dấu vết là điều quá dễ dàng đối với hắn. Hiện giờ, Akan đã biết hết toàn bộ kế hoạch của hắn mà không tham gia, thì chỉ đợi trở thành nạn nhân tiếp theo mà thôi. Và tất nhiên, chiêu tàn nhẫn này của Anthony đã lừa được Akan tham gia vào phi vụ sát hại người vợ của mình. Sau đó, Anthony đã mua 2 thẻ SIM điện thoại để liên lạc bí mật giữa cả hai. Akan cũng đến căn hộ của tên này nhiều lần và chấp nhận sự huấn luyện của hắn. Ngày 10 tháng 5 năm 2001, Anthony Ler quyết định hành động. Hắn ta đưa Akan đến địa chỉ nhà của Annie tại số 923 đại lộ Hậu Cảng. Akan đội mũ bảo hiểm, tay cầm hung khí được bọc trong tờ báo và đứng ẩn nấp chờ đợi bên cạnh. Sau khi Annie xuống tầng 1, Akan đã theo cô cho đến tận tầng 4. Không lâu sau thấy cô lại ôm một đứa bé xuống chơi dưới sảnh. Akan thấy cô ôm đứa bé không có cách nào xuống tay được nên đã từ bỏ. Sau lần thất bại đầu tiên, Anthony vội vã lên kế hoạch cho lần xuống tay tiếp theo. Chỉ sau một ngày, cũng là ngày 11 tháng 5, Akan theo lời của Anthony đến nhà của Annie. Thực tế, lúc này chàng trai trẻ đã muốn từ bỏ, rút lui khỏi kế hoạch. Nhưng Anthony đã gọi điện thoại, ra lệnh một cách mạnh mẽ rằng Akan phải tiếp tục hành động. Akan cầm hung khí đi một vòng tầng 4 nhưng không thấy mục tiêu. Khi anh ta xuống tầng 1 thì thấy Annie và con gái đang nô đùa. Và thế là lần hành động này lại thất bại. Sau 2 lần xuống tay thất bại, Anthony đã rất tức giận. Anh tìm đến Akan để hỏi chuyện thì lại nghe được anh ta muốn rút lui khỏi kế hoạch và không làm nữa. Anthony Ler thấy việc sắp hoàn thành rồi, sao lại có thể bỏ giữa chừng, nên chắc chắn không đồng ý. Hắn ta biết Akan sợ hãi nên đã đe dọa. Mũi tên bắn đi rồi thì không thể lấy lại được. Đến lúc này, quyền quyết định làm hay không đã không còn nằm trong tay của cậu nữa rồi. Nếu cố chấp từ bỏ thì chỉ còn một kết quả là để gia đình sau này làm tang lễ mà thôi. Cuối cùng, Akan đã phải đầu hàng. Đến ngày 14 tháng 5, Anthony Ler bảo đàn em đến nhà để luyện tập cho vụ ám sát. Sau một thời gian dài luyện tập và cảm thấy ổn, thì hắn ra lệnh cho Akan mặc quần áo cảnh sát và trốn ở phía sau cửa nhà của Annie. Còn hắn ta sẽ mang theo hợp đồng bất động sản đến để tìm vợ. Hắn cố ý không mang theo bút để Annie đi vòng lên nhà lấy. Cũng lợi dụng cơ hội giả vờ chơi cùng con gái để người vợ đi một mình sẽ dễ dàng cho Akan hành động hơn. Sau khi thang máy tầng 4 mở, Annie cũng từ đó đi ra. Akan đã xuống tay một cách dứt khoát. Hắn cũng nghe theo lời khuyên của Anthony. Akan dạo chơi ở bến xe buýt. Một lúc sau đó, bắt một chiếc taxi đến bờ biển để tiêu hủy hung khí xuống lòng biển sâu.
Sau khi phạm tội, Akan đã cảm thấy rất tội lỗi và hối hận, nên cậu đã kể cho 4 người bạn của mình về vụ việc đó. Đến ngày 17 tháng 5 năm 2001, Anthony đã hẹn Akan đến nhà để nói chuyện. Hắn đã rất cẩn thận để không để lại chứng cứ. Hắn cũng sợ bị nghe lén, nên hai người đã giao tiếp qua máy tính. Nhưng Anthony lại không biết, phía cảnh sát đã tìm thấy các tệp tài liệu bị xóa trên thiết bị máy tính của hắn. Dựa vào các dấu vết hiện tại thì xác định được Anthony chính là người chủ mưu cho vụ án mạng của vợ mình. Mục đích chỉ là muốn loại bỏ Annie để có được căn hộ sở hữu chung của cả hai và quyền nuôi con gái. Ngày 19 tháng 11 năm 2001, Anthony L. và Akan đã bị xét xử tại tòa án cấp cao Singapore. Nhưng cho đến thời điểm đó thì tên này vẫn không chịu thừa nhận tội danh. Hắn luôn mang một nụ cười kỳ quặc trên mặt, hoàn toàn không thấy dấu hiệu của việc hối lỗi hay ân hận nào. Hắn ta cũng bào chữa câu chuyện kể với nhóm 5 chàng trai trẻ tuổi chỉ là câu chuyện đùa vui. Khi bên kiểm soát hỏi tại sao lại không mang bút, thì Anthony trả lời rằng hắn ta không có thói quen này. Còn tại sao không đi cùng vợ lên lầu, thì tên này đáp lại rằng bản thân muốn dành nhiều thời gian với con gái và không có ý gì khác. Tóm lại, Anthony nhất quyết phủ nhận việc âm mưu sát hại vợ. Hắn ta còn điên cuồng đổ lỗi cho Akan. Nhưng về điều này thì những người bạn thân thiết của Akan đều phản đối mạnh mẽ. Mọi người đều xác nhận rằng Akan là một người rất đơn thuần, tốt bụng và đầy lòng trắc ẩn. Nếu không có người xúi giục và đe dọa, thì Akan không thể làm việc bại hoại lương tâm đến như thế được. Akan cũng nói rằng bản thân anh đã phải làm việc này dưới sức ép của Anthony. Anh đã rất muốn từ bỏ, nhưng lại bị tên này đe dọa bằng tính mạng của bản thân và gia đình. Chàng trai trẻ sau đó đã buộc phải hành động. Anh cũng nói toàn bộ kế hoạch mà Anthony đã lập cho anh, bao gồm vũ khí, phương pháp tấn công, lộ trình chạy trốn và nhiều việc khác. Một điểm nữa là hai người tình trước đây của tên chồng điên này cũng đã ra tòa làm chứng. Họ cũng nói trong thời gian hẹn hò, hai người cũng nghe nhiều lần Anthony nói về việc muốn loại bỏ người vợ hợp pháp. Người tình đầu tiên là Hà Vi Linh đã quen biết Anthony từ năm 1997. Sau 3 năm rưỡi hẹn hò, cô nhận thấy anh ta muốn tiền là phải có tiền, muốn người là phải có người. Nhưng cuối cùng, đổ bao nhiêu tiền bạc và công sức cũng đổ sông đổ bể vì kinh doanh thất bại hết lần này đến lần khác. Sau đó, cô còn chịu một món nợ lớn. Trong thời gian hẹn hò, hai người cũng thường xuyên xảy ra tranh cãi. Tên Anthony này cũng không chỉ một lần đe dọa muốn loại bỏ cô. Hà Vi Linh nhớ từng nghe Anthony nói nếu vợ hắn nhất quyết muốn đưa con gái đi thì anh ta sẽ tiễn vợ đến Tây Thiên. Cô nghe xong cảm thấy chấn động, tưởng hắn nói đùa nên còn hỏi lại là thật hay không. Và Anthony đã tỉnh bơ nói là thật 100%. Người tình thứ hai của tên này là Tần Tố Phân. Quen biết hắn từ tháng 10 năm 2000. Sau đó là chuỗi sự việc giống hệt với Hà Vi Linh. Từ đầu tư kinh doanh đến phá sản, tiền cũng mất hết. Cô gái này còn từng nghĩ đến việc từ bỏ mạng sống vì quá bất lực. Tần Tố Phân còn nhớ như in lúc bấy giờ. Anthony không những không ngăn cản cô lại, mà còn nói nếu đã nhất quyết ra đi như vậy thì không bằng giúp anh một tay để trừ khử người vợ. Sau đó, cô nàng đã suy nghĩ rõ ràng, cũng đã nhận ra con người đáng sợ trước mặt nên đã rời bỏ hắn. Từ những bằng chứng này và những bằng chứng trước đó bao gồm về các vũ khí tấn công cũng như hồ sơ trò chuyện từ máy tính của Anthony, tên này đã bị kết án tội kích động và cố ý sát hại vợ. Còn về phía Akan, thẩm phán cho rằng anh chỉ là một cậu trai trẻ quá ngây thơ, bị thao túng tâm lý. Vì vậy, đã bị kéo vào vụ án nên mới phạm tội nặng. Thẩm phán kết hợp các bằng chứng mà họ nắm giữ nên không kết án tử hình cho cậu. Còn về phía Anthony, liên tục kháng cáo nhưng đều bị từ chối. Sau đó, hắn còn đệ đơn lên tổng thống để được ân xá, hy vọng có thể từ án tử xuống án chung thân. Nhưng không ngạc nhiên khi mọi nỗ lực của hắn lúc này không thay đổi được gì. Đến ngày 13 tháng 12 năm 2002,
Anthony L., 35 tuổi, đã bị hành quyết tại nhà tù Changi. Từ khi bị bắt đến khi bị thi hành án tử hình, anh ta vẫn không thừa nhận tội lỗi của mình. Hắn cũng luôn giữ một nụ cười kỳ quái trên tòa án, khiến cho mọi người lo lắng bất an. Còn Akan luôn sống trong cảm giác tội lỗi và ăn năn. Cậu đã đạt kết quả rất tốt ở trường giáo dưỡng và vượt qua nhiều kỳ thi. Sau này, cậu không những thi đại học mà còn đạt được danh hiệu tù nhân mẫu mực. Năm 2013, Akan đã nộp đơn xin ân xá cho Tổng thống, hy vọng được tha án nhưng đã bị từ chối. Cho đến tháng 11 năm 2017, Akan lại nộp đơn xin, nhưng lần này đã thu hút sự chú ý của nhiều bên truyền thông ở Singapore. Nhiều người đã lên tiếng ủng hộ cho cậu. Cuối cùng, vào ngày 2 tháng 11 năm 2018, Tổng thống đã đồng ý ân xá cho Akan, miễn giảm phần thời gian tù còn lại. Sau khi ra khỏi tù, Akan đã hòa mình trở lại xã hội. Để đảm bảo sự riêng tư, ngay từ đầu đã lấy bí danh là Akan cho cậu ấy. Trên phương tiện truyền thông cũng chưa bao giờ xuất hiện hình ảnh của cậu. Do vậy, trải nghiệm này không gây ảnh hưởng gì đến cuộc sống sau khi cậu ra khỏi tù. Về phía con gái của Annie, cô bé được bà ngoại nuôi lớn và sau đó cũng đậu đại học. Nhưng cô từ nhỏ đã mất đi tình yêu thương của cha mẹ. Điều này chắc chắn sẽ trở thành một vết thương trong lòng không thể bù đắp suốt đời của cô bé. Các bạn nghĩ sao về vụ án không phức tạp nhưng lại đầy tính mưu mô tinh vi này? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé! Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. 4. Vụ án nữ triệu phú mất tích 133 ngày và bí ẩn bất ngờ của thiếu tá không quân. Vào tháng 2 năm 2023, Andrew McDonald, một thiếu tá trong không quân Hoa Kỳ, đã bị tuyên án 25 năm tù giam vì tội kết liễu vợ mình là Andrea Nicole McDonald. Cơ quan an ninh xác định động cơ gây án xuất phát từ những mâu thuẫn gay gắt về tài sản và sự bất hòa trong hôn nhân. Đặc biệt, xoay quanh vấn đề tài chính và lòng ghen tuông với các mối quan hệ trước đây của nạn nhân. Vì sao một câu chuyện tình đẹp lại kết thúc trong bi kịch khủng khiếp đến như vậy? Điều gì đã đẩy Andrew, một quân nhân vốn được biết đến với nhân cách tốt đẹp, lại hành động tàn nhẫn với người vợ đầu ấp tai gối của mình đến vậy? Liệu những bất hòa về tài sản và ghen tuông có thực sự là nguyên nhân chính, hay còn điều gì sâu xa hơn phía sau? Andrea Nicole sinh ngày 23 tháng 9 năm 1989 tại Port Antonio, Jamaica, là một người phụ nữ đầy nghị lực, luôn khao khát hiện thực hóa giấc mơ Mỹ. Sinh ra trong một gia đình nghèo khó với cha mẹ chỉ làm những công việc lao động chân tay. Từ nhỏ, Andrea đã quyết tâm vượt khó để vươn lên trong cuộc sống. Ngay từ khi còn nhỏ, Andrea đã thể hiện bản lĩnh phi thường, học tập chăm chỉ và luôn đứng đầu trong lớp, không chỉ ở Jamaica mà còn cả khi cô đến Mỹ. Sau khi tốt nghiệp ngành tiếp thị từ Đại học Jamaica, Andrea quyết định theo đuổi sự nghiệp tại Mỹ và chọn San Antonio, Texas để tiếp tục học cao hơn ngành quản trị kinh doanh tại Đại học Texas. Năm 2009, trong một chuyến về Jamaica thăm gia đình, Andrea gặp Andrew McDonald, một thiếu tá không quân Hoa Kỳ, và tình yêu của họ nhanh chóng nảy nở. Sau thời gian ngắn hẹn hò, họ tiến tới hôn nhân và xây dựng một cuộc sống tại San Antonio. Dù người chồng có sự nghiệp ổn định trong quân đội, Andrea không ngừng nỗ lực tìm kiếm hướng đi riêng. Nhận thấy tiềm năng trong ngành chăm sóc người cao tuổi, cô thuyết phục chồng đầu tư một khoản lớn để thành lập nhà dưỡng lão Starlight. Nhờ tầm nhìn chiến lược và khả năng quản lý của Andrea, cơ sở kinh doanh này nhanh chóng phát triển, mang lại nguồn thu nhập lớn cho gia đình. Dù công việc kinh doanh thuận lợi, nhưng do bận rộn công việc tại quân đội, Andrea hạn chế tham gia vào các buổi họp trong công ty và để Andrea là CEO điều hành chính. Năm 2015,
họ chào đón con gái đầu lòng, Alena McDaniel. Khi đó, gia đình nhỏ sống trong căn hộ sang trọng trị giá 450.000 USD tại Forest Park và có một căn hộ sang trọng khác tại Stone Oak, phía bắc San Antonio. Trong mắt mọi người, Andreen là một người phụ nữ tài giỏi, mạnh mẽ và yêu thích cuộc sống của giới thượng lưu. Dù bận rộn công việc tại viện dưỡng lão, cô vẫn chăm lo gia đình nhỏ rất chu toàn. Dù đôi lúc có tranh cãi nhỏ, mối quan hệ của hai vợ chồng vẫn luôn giữ được sự hòa thuận, tạo cảm giác gia đình hạnh phúc trong mắt những người xung quanh. Đến năm 2019, đứa trẻ nghèo khó năm nào đã vươn lên trở thành một triệu phú trẻ tuổi, với khối tài sản lên đến hàng trăm triệu USD. Không chỉ là người sáng lập thành công viện dưỡng lão Starlight, Andreen còn mạnh dạn mở rộng mô hình kinh doanh, khai trương thêm 2 chi nhánh. Hình ảnh của cô dần trở thành biểu tượng thành công trong cộng đồng doanh nhân. Xuất hiện trên truyền thông với vẻ ngoài tự tin, sắc sảo, cô chia sẻ về hành trình vươn lên từ nghèo khó và luôn cố gắng nỗ lực không ngừng để đạt được thành tựu đáng ngưỡng mộ. Trong một lần phỏng vấn, Andreen thẳng thắn chia sẻ: "Tôi là người thích chiến thắng. Đối với tôi, cuộc sống là một cuộc cạnh tranh, và nếu không thể vượt qua những thử thách thì đó là thất bại. Mà thất bại là điều không thể chấp nhận." Câu nói này phần nào phản ánh tinh thần kiên định và những yêu cầu cao mà cô đặt ra cho chính mình. Để duy trì sự ổn định và sức khỏe, CEO của viện dưỡng lão Starlight luôn bắt đầu ngày mới từ 5 giờ 30 sáng tại phòng tập thể dục trước khi trở lại văn phòng vào lúc 8 giờ. Tuy nhiên, vào ngày 1 tháng 3 năm 2019, chuỗi kỷ luật khắt khe này lại đột ngột bị phá vỡ khi Andreen không xuất hiện tại văn phòng và điện thoại cũng không thể liên lạc. Điều này lập tức khiến cho nhân viên lo lắng, bởi bà chủ của họ luôn kiên định với lịch trình hàng ngày. Khi gọi điện hỏi huấn luyện viên thể dục, họ càng lo ngại hơn khi biết rằng sáng hôm đó Andreen cũng không đến phòng tập. Nhận thấy tình huống bất thường, trợ lý của Andreen lập tức gọi điện cho Carol, một người bạn thân thiết của cô. Trước sự mất tích bất ngờ này, Carol nhớ đến lời cảnh báo của Andreen từ trước: "Nếu tôi biến mất, chắc chắn là do Andreen." Linh cảm có điều gì đó không ổn, Carol cùng một nhân viên quyết định đến nhà Andreen để kiểm tra. Tại đây, họ phát hiện cửa sau không khóa, chú chó cưng của cô bị bỏ đói, sàn nhà đầy chất thải, và đáng ngại nhất là có vết máu nhỏ dính trên công tắc đèn trong phòng tắm. Carol lập tức gọi điện cho mẹ của Andreen, bà Maureen, và sau khi bàn bạc, họ quyết định báo cảnh sát. Khi lực lượng chức năng đến hiện trường, họ tìm thấy thêm nhiều dấu hiệu bất thường. Ví tiền, chìa khóa và xe của Andreen vẫn còn trong nhà, trong khi ở sân sau có một đống tro chứa đầu khóa kéo mà bà Maureen xác nhận là của quần áo con gái bà. Khi cảnh sát tiếp tục điều tra, Andre McDaniel, chồng của Andreen, bất ngờ trở về và thông báo rằng anh ta đã đi tìm vợ ở bệnh viện. Andre giải thích rằng vợ mình thường bị đau đầu, và sau khi phát hiện cô mất tích, anh ta đã lái xe đến bệnh viện trên đường 281. Thế nhưng, khi cảnh sát kiểm tra, họ phát hiện Andre chỉ dựa vào một cái tên trùng hợp mà không xác minh thêm. Đây là một chi tiết khiến cảnh sát bắt đầu nghi ngờ người đàn ông này. Khi được cảnh sát hỏi về sự việc đã xảy ra tối ngày 28 tháng 2 năm 2019, Andre khai báo rằng: "Chúng tôi đã cãi nhau và ngủ riêng. Sáng hôm sau, tôi nghĩ cô ấy còn đang ngủ nên đưa con gái đi học trước khi tới căn cứ không quân làm việc. Thật sự tôi không biết cô ấy đã rời nhà vào lúc nào." Khi được hỏi về nguyên nhân dẫn đến cuộc tranh cãi tối hôm trước, Andre ngập ngừng chia sẻ: "Hôm qua, khi tôi xem tài liệu thuế, phát hiện Andreen đã tự ý mở một cửa hàng riêng dưới tên cô ấy mà không hề bàn bạc trước. Chúng tôi đã thống nhất từ khi kết hôn rằng mọi tài sản sẽ là của chung. Nên điều này khiến tôi vô cùng tức giận và cảm thấy như cô ấy đang muốn chiếm hữu tài sản của mình. Chúng tôi đã cãi nhau rất căng thẳng. Và khi tôi về nhà sau đó, Andreen vẫn còn giận. Tôi quyết định lái xe ra ngoài một lúc, dừng lại đổ xăng ở trạm gần đó và trở về khá muộn,
rồi đi ngủ. Cảnh sát nhanh chóng xác thực lời khai của Andre thông qua camera giám sát tại trạm xăng và thấy rằng không có gì khả nghi. Mặc dù mâu thuẫn giữa vợ chồng là điều phổ biến, nhưng cảnh sát vẫn quyết định tiến hành tìm kiếm suốt đêm tại biệt thự của họ. Tuy nhiên, đến tận 2 giờ sáng không có manh mối nào về Andrin được tìm thấy, khiến cuộc điều tra rơi vào bế tắc. Không bỏ cuộc, lực lượng chức năng bắt đầu liên hệ với bạn bè và người thân của Andrin để thu thập thêm thông tin. Một người bạn thân của nạn nhân đã tiết lộ chi tiết gây chú ý. Trước đây, Andrin từng có mối quan hệ tình cảm bí mật với một người đàn ông tên Owen, cũng là tình cũ từ Jamaica. Mặc dù đã chia tay và có gia đình riêng, họ vẫn giữ liên lạc và dành tình cảm đặc biệt cho nhau. Năm 2017, hai người gặp lại nhau trong một sự kiện từ thiện và nối lại mối tình xưa. Ban đầu, Andre không biết gì về mối quan hệ này. Nhưng đến mùa hè năm 2018, anh ta phát hiện Andrin xăm một chữ A lớn trên cánh tay và một dãy số 14376 trên cổ tay, tượng trưng cho ngày sinh của Owen. Nghi ngờ về hình xăm này, Andre bắt đầu điều tra các tài khoản mạng xã hội của vợ và phát hiện ra trong các bức ảnh bạn bè của Andrin đăng tải, Owen cũng có hình xăm chữ A tương tự. Dù bị người bạn đời đầu ấp tay gối phản bội, Andre vẫn không muốn ly hôn, mà đưa ra điều kiện rằng nếu Andrin xóa hình xăm và chấm dứt liên lạc với Owen, họ sẽ tiếp tục cuộc hôn nhân. Nữ CEO trẻ tuổi đã đồng ý với điều kiện của chồng, cắt đứt mối quan hệ với tình cũ và xóa hình xăm. Tưởng chừng hôn nhân của họ đã được hàn gắn, nhưng đó chỉ là bề nổi của tảng băng chìm. Hạt giống của sự nghi ngờ đã bén rễ. Chiếc gương soi tình cảm đã nứt. Trong nỗ lực cải thiện tình cảm đôi bên, Andrin đột nhiên mất tích bí ẩn suốt 13 ngày sau sinh nhật lần thứ 40 của chồng. Trong quá trình điều tra, cảnh sát phát hiện tin nhắn căng thẳng giữa hai người vào tối hôm Andrin biến mất. Andre nhắn rằng: "Nếu cô còn nhắc đến Owen, tôi sẽ ly hôn." Điều này cho thấy mối quan hệ của họ không hề hòa thuận như vẻ bề ngoài. Và ngoài vấn đề tài sản, cặp đôi còn có nhiều mâu thuẫn phức tạp hơn rất nhiều. Cảnh sát càng nghi ngờ khi Andre không nhắc đến các chi tiết quan trọng trong lời khai ban đầu. Khi bị thẩm vấn kỹ hơn, anh ta nhanh chóng im lặng và yêu cầu có luật sư. Nhận thấy điều này là để che giấu hành vi bất thường, lực lượng chức năng quyết định giám sát chặt chẽ mọi hành tung của kẻ tình nghi. Sáng hôm sau, Andre bị phát hiện ghé một cửa hàng súng, dự định mua một khẩu súng cùng đạn dược. Thế nhưng, ngay khi nhận ra mình bị theo dõi, Andre lập tức hủy giao dịch. Sau đó đi ra ngoài cửa hàng trong trạng thái bồn chồn và cố gắng nhanh chóng rời khỏi địa điểm này. Cảnh sát ngay lập tức tiến hành bắt giữ anh ta để đảm bảo an toàn cho những người xung quanh. Sau đó, kẻ tình nghi được bàn giao cho lực lượng không quân và cảnh sát quay trở lại căn biệt thự để thực hiện lệnh khám xét lần thứ hai. Trong lần khám xét này, hiện trường có nhiều thay đổi đáng ngờ. Khi đó, cửa gara bị hỏng. Trong xe của thiếu tá quân đội, cảnh sát tìm thấy một vài vật dụng đáng ngờ như xẻng, rìu, 2 bình ga, đèn pin và găng tay. Tất cả đều mới tinh, dường như mới được mua. Trong thùng rác, đội điều tra tiếp tục phát hiện một hóa đơn siêu thị đã bị xé nát. Qua kiểm tra, họ xác định rằng Andre đã mua các vật dụng này chỉ 2 ngày sau khi Andrin mất tích. Trong thùng rác ở gara, cảnh sát cũng phát hiện một chiếc búa và một chiếc quần của Andre có dính vết đỏ. Kết quả xét nghiệm DNA cho thấy đây chính là máu của Andrin. Phát hiện này trở thành bằng chứng quan trọng, cho thấy anh ta có thể đã sử dụng những vật dụng này để xử lý nạn nhân. Từ đây, vụ mất tích trở thành vụ án mạng và Andre McDonald trở thành nghi phạm hàng đầu. Mặc dù các chứng cứ xoay quanh đều chỉ ra tội lỗi của Andre, nhưng vì chưa tìm thấy thi thể của Andrin và thiếu nhân chứng, cảnh sát chỉ có thể buộc tội anh ta về hành vi cố tình tiêu hủy chứng cứ. Mẹ của Andre tỏ ra bàng hoàng khi nghe tin con trai bị bắt và không hiểu nổi lý do đứa con
mà bà luôn tin tưởng lại liên quan đến những cáo buộc nghiêm trọng này. Vào ngày 5 tháng 3 năm 2019, Andrew McDonough phải đến tham dự phiên tòa sơ bộ tại tòa án hạt Baker, đối mặt với cáo buộc tiêu hủy chứng cứ, bao gồm các vật dụng như trong danh sách mua sắm và các đoạn hội thoại cuối cùng với Andrew. Tại tòa án, anh ta khẳng định mình không liên quan đến vụ mất tích và mua súng chỉ nhằm mục đích tự vệ. Tên này cố gắng thể hiện rằng vẫn còn tình cảm với người bạn đời của mình. Bất chấp cô đã từng nhiều lần lừa dối, nhưng anh ta không thể nào làm hại cô. Tuy nhiên, khi chưa có đủ bằng chứng trực tiếp để khép tội và người vợ vẫn chưa được tìm thấy, Andrew được phép đóng tiền bảo lãnh 300.000 USD và tạm thời được thả vào ngày 27 tháng 3. Trong thời gian này, cảnh sát và các tình nguyện viên cùng hơn 200 thành viên từ căn cứ không quân cũng tham gia tìm kiếm nạn nhân. Thế nhưng, dù mở rộng phạm vi tìm kiếm đến đâu, tung tích của Andrew vẫn bặt vô âm tín. Vào ngày thứ 8 kể từ khi Andrew mất tích, gia đình và bạn bè của cô tổ chức một buổi cầu nguyện, tha thiết cầu mong rằng Andrew sẽ tiết lộ bất kỳ thông tin nào về vị trí của cô ấy, nếu anh ta còn một chút lòng trắc ẩn. Thế nhưng, anh ta khẳng định mình không biết tin tức gì về người bạn đời và hoàn toàn không liên quan đến chuyện này. Vụ án trở nên bế tắc trong suốt 3 tuần tiếp theo. Cơ quan chức năng hạt Baker quyết định nhờ đến sự trợ giúp của tiểu bang Texas, đồng thời đưa ra phần thưởng 5.000 USD cho bất kỳ ai có thông tin giúp sức cho việc tìm thấy Andrew. Sự chú ý từ công chúng và giới truyền thông khiến cho vụ án này lọt vào tầm ngắm của FBI. Đặc vụ FBI Mitchell kêu gọi người dân không từ bỏ hy vọng, cam kết rằng cuộc tìm kiếm sẽ tiếp tục cho đến khi có kết quả. Dù vậy, tất cả các nỗ lực đều không mang lại manh mối nào về Andrew. Cuộc điều tra chỉ thực sự có bước ngoặt vào ngày thứ 133 sau vụ mất tích. Ngày 11 tháng 7 năm 2019, Clifton, một tình nguyện viên đã phát hiện một hộp sọ người gần đống xương bò tại trang trại nằm cách ngôi biệt thự của Andrew khoảng 9,6 km. Cảnh sát nhanh chóng có mặt tại hiện trường và phát hiện thêm một số mảnh xương rải rác quanh đó. 2 ngày sau, bác sĩ pháp y xác nhận rằng các mảnh xương thật sự thuộc về Andrew. Ngày 13 tháng 7 năm 2019, trưởng nhóm điều tra Javier tổ chức một cuộc họp báo chính thức thông báo rằng hài cốt của Andrew đã được tìm thấy. Kết thúc cuộc tìm kiếm quy mô lớn, Andrew McDonough nhanh chóng bị bắt giữ lại và chính thức bị buộc tội gây án mạng cho người vợ của mình. Qua quá trình khám nghiệm, chuyên gia pháp y lâm sàng xác nhận rằng xương sống của nạn nhân đã bị gãy, cùng với xương sườn và một số xương mặt bị vỡ. Tuy nhiên, các phần cơ thể đã bị phân hủy nghiêm trọng, khiến các chuyên gia không thể xác định chính xác nguyên nhân nạn nhân qua đời. Ngay sau đó, vụ án nhanh chóng gây chấn động dư luận, khiến nhiều người không khỏi băn khoăn vì sao một cặp đôi tưởng chừng như thành đạt và hạnh phúc lại đi đến bi kịch tàn nhẫn đến như vậy. Trong phiên xử sơ bộ, bên công tố làm rõ rằng mối quan hệ giữa hai người đã xấu đi trong thời gian dài và Andrew thường xuyên tăng tương tác với Andrew. Trong phiên tòa, hung thủ đưa ra lời bào chữa về các cáo buộc ra tay với vợ, kể lại chi tiết những biến cố trong mối quan hệ của hai người. Anh ta trình bày rằng, vào tháng 8 năm 2016, khi được điều động đến căn cứ không quân Keesler ở bang Mississippi, trong khóa đào tạo kéo dài 6 tháng, mối quan hệ giữa hai người vẫn hòa hợp. Tuy nhiên, có một hôm, Andrew nhận được tin nhắn từ Andrew đề nghị ly hôn, khiến bản thân choáng váng. Anh ta nghĩ rằng đó chỉ là trò đùa. Nhưng khi kết thúc khóa đào tạo và trở về nhà, thái độ của Andrew với chồng đã thay đổi. Kẻ thủ ác cho hay, người bạn đời đã trở nên lạnh nhạt và xa cách. Vì cảm thấy mối quan hệ không còn như xưa, Andrew đã nộp đơn ly hôn lên tòa án. Nhưng vì tranh chấp tài sản kéo dài, thủ tục này không hoàn tất. Khi nhắc đến cáo buộc bạo lực gia đình, Andrew khẳng định điều này
hoàn toàn vô căn cứ. Thậm chí còn nói rằng Andrin, với thói quen tập thể dục hàng ngày, cô có đủ sức khỏe để tự vệ nếu cần. Andri cũng thừa nhận trong phiên tòa rằng mối quan hệ giữa hai người thật sự không còn hòa hợp. Thế nhưng, mỗi khi nhắc đến các cáo buộc gây án mạng, anh ta vẫn kiên quyết phủ nhận mình có liên quan. Do đại dịch Covid-19, quá trình xét xử bị kéo dài. Và từ tháng 4 năm 2021, Andri đã bị quản thúc tại gia trong khi chờ phán quyết. Đến ngày 17 tháng 1 năm 2023, chỉ 3 ngày trước khi phiên tòa bắt đầu, viên thiếu tá phòng không này dường như bị lương tâm dày vò nên đã thú nhận với mẹ rằng anh ta thực sự đã cướp đi sinh mạng của vợ. Anh ta nói, tối hôm đó, sau khi con trở về từ trạm xăng, con không vào phòng ngủ mà cãi nhau với Andrin. Con đề nghị ly hôn và chia đều tài sản. Điều này khiến cô ấy nổi giận. Cô ấy chửi mắng và muốn tác động con. Trong lúc nóng giận, con đã đẩy đầu của Andrin và khiến mặt cô ấy bị xước. Andrin bỏ chạy vào nhà vệ sinh, nhìn thấy vết bầm qua cương và càng tức giận. Cô ấy lao vào con và con chỉ cố tránh né. Trong lúc giằng co, con đã đánh vào người khiến Andrin ngã xuống sàn. Sau một vài cú đá, cô ấy nằm bất động. Con gái nghe thấy tiếng động và đi ra, nhưng con không muốn con bé phải chứng kiến cảnh này nên đã đưa nó trở về phòng và ru ngủ. Khi quay lại, Andrin đã ngừng thở. Con thực sự không cố ý làm tổn thương cô ấy. Ngày 20 tháng 1 năm 2023, phiên tòa chính thức diễn ra và hắn thuật lại toàn bộ câu chuyện. Khi thẩm phán hỏi, khi nhận ra Andrin đã ngừng thở, tại sao anh không gọi 911? Kẻ thủ ác đã trả lời rằng, gọi cảnh sát cũng không làm cô ấy sống lại. Tôi không muốn con gái chứng kiến sự việc và chỉ muốn Andrin biến mất khỏi nhà càng sớm càng tốt. Andri khai rằng đã lái xe đưa người bạn đời đến một trang trại gần đó, để bên cạnh xác một con bò và trở về đốt quần áo của cô phía sau nhà để tiêu hủy chứng cứ. Thẩm phán tiếp tục hỏi về những vết xương gãy trên cơ thể Andrin. Hung thủ thừa nhận đã đập mạnh vào mặt và cổ cô ấy nhiều lần. Trong lúc không thể kiềm chế được sự tức giận, anh ta cho rằng vợ mình đã tiếp tục phản bội và chính điều đó dẫn đến mọi bi kịch. Phiên xét xử kéo dài 6 ngày với lời khai từ 33 nhân chứng. Hội thẩm đoàn tranh luận về mức độ đối với tội danh của Andri là hành vi cố ý hay vô tình cướp đi mạng sống của vợ. Thông qua lời khai của bị cáo, một số thành viên cho rằng Andri thiếu ăn năn và đã xúc phạm cơ thể của nạn nhân ngay cả khi Andrin đã qua đời. Trong khi số khác coi đây là tai nạn do mất kiểm soát. Trước nguy cơ lĩnh án 99 năm tù nếu bị kết luận cố ý ra tay với vợ, Andri thỏa thuận với cơ quan công tố rằng anh ta sẽ nhận tội trong phiên bản nhận tội để đổi lấy mức án 20 năm tù. Cuối cùng, sau gần 11 giờ thảo luận, bồi thẩm đoàn tuyên bố Andri McDonald phạm tội vô ý gây án mạng trong tình huống tự vệ và bị tuyên án tối đa 20 năm tù. Đến tháng 2 năm 2023, phán quyết bổ sung thêm 5 năm vì tội cản trở công lý bằng việc thiêu hủy thi thể vợ và che giấu những chứng cứ phạm tội, đưa tổng hình phạt lên 25 năm tù. Nhưng hắn ta có khả năng được tạm tha sau 10 năm nếu đủ điều kiện. Trong vụ kiện dân sự tiếp đó, Andri bị buộc bồi thường 110 triệu USD cho gia đình Andrin. Trong đó, ít nhất 60 triệu USD dành cho con gái Alena. Đây là mức bồi thường cá nhân lớn nhất trong lịch sử quận Baker và cô bé sẽ được nhận số tiền này khi trưởng thành. Cuộc xét xử kéo dài 4 năm này cuối cùng đã khép lại với bản án dành cho Andri McDonald. Nhưng dù tòa án đã đưa ra phán quyết, những tổn thương và mất mát mà gia đình nạn nhân phải chịu vẫn mãi mãi không thể nào phai nhòa. Em gái của Andrin, Cindy, đã chất vấn anh rể cũ. Tại sao anh không chọn cách ly hôn thay vì gây ra bi kịch này? Người chịu tổn thương nhất từ bi kịch này chính là Alena. Cô bé không chỉ mất đi người mẹ yêu thương mà còn phải đối diện với sự thật đau lòng về hành động của cha mình. Hình ảnh Alena với lá thư ngắn gửi cha cùng câu nói dây dứt: ông đã cướp đi mẹ, phá hủy cuộc sống của tôi.
ông sẽ phải trả giá cho hành động của mình. Cha mẹ của Andrew đã nỗ lực giành quyền nuôi cháu gái, khẳng định rằng họ có đủ sức khỏe và khả năng để cung cấp cho cô bé một môi trường sống ổn định. Tuy nhiên, mẹ của Andrew hiện sống ở Jamaica lập luận rằng con gái bà mong muốn cháu gái được gia đình bà chăm sóc. Bà cho rằng với mối liên hệ của gia đình Andrew với người đã sát hại con gái mình, đó không phải là một môi trường phù hợp cho đứa trẻ. Sau một cuộc chiến pháp lý kéo dài, tòa án cuối cùng đã quyết định trao quyền nuôi cho mẹ của Andrew, nhấn mạnh rằng lợi ích tốt nhất của đứa trẻ là được sống cùng bà ngoại, người có mối quan hệ thân thiết với cô bé. Vụ án đau lòng này không chỉ là tội ác mà còn là bài học về những hậu quả nghiêm trọng mà xung đột gia đình có thể mang đến. Khi lòng đố kỵ, sự kiểm soát và cái tôi vượt quá giới hạn, chúng có thể biến tình yêu thành thù hận và dẫn đến những quyết định không thể quay đầu. 5. Vụ án bi kịch từ tấm thẻ xanh của cô gái tài năng Trung Quốc. Vào tháng 1 năm 2022, tại sân bay quốc tế Tây An Hàm Dương, thành phố Tây An, thủ phủ của tỉnh Thiểm Tây, Tây Bắc Trung Quốc, một cặp vợ chồng trung niên với nỗi đau khôn tả ôm chặt một hộp tro cốt trong tay và rời khỏi máy bay. Người phụ nữ bỗng nhiên mất thăng bằng và ngã xuống đất. Mọi người dường như không hiểu chuyện gì đã xảy ra với họ. Khung cảnh giống như mở đầu của một bộ phim bi kịch. Chỉ khác rằng những gì đang diễn ra chính là thực tế cuộc sống của họ. Vậy chuyện gì đã xảy ra? Trên tay của họ là tro cốt của ai? Tại sao họ lại cầm trên tay giấy chứng tử từ chính phủ Mỹ? Câu chuyện mà chúng ta cùng tìm hiểu ngày hôm nay không chỉ đau xót mà còn khiến người ta suy nghĩ rất nhiều. Nhân vật chính là một sinh viên nữ người Trung Quốc giàu có tên Kỷ Mộng Kỳ. Từ bỏ sự nghiệp vì tình yêu, nhưng cuối cùng lại rơi vào một mối quan hệ đầy bạo lực và áp đặt. Vì tấm thẻ xanh và vì đứa con của mình, cô lựa chọn chịu đựng tất cả. Nhưng trớ trêu, cuộc đời cô lại chấm dứt một cách đau đớn ở độ tuổi 28. Kỷ Mộng Kỳ sinh năm 1991 tại tỉnh Thiểm Tây, thành phố Tây An, Trung Quốc. Cô sinh ra trong một gia đình có trình độ học vấn cao. Cả cha và mẹ của cô đều là giảng viên đại học. Nền tảng gia đình tốt không chỉ giúp Mộng Kỳ được hưởng sự giáo dục tốt, mà còn có nhiều tài năng phong phú. Trong kỳ thi đại học năm 2009, Mộng Kỳ đã đổ vào một trường đại học danh tiếng ở Trung Quốc với điểm số rất cao. Trong thời gian học đại học, cô vẫn đạt được những thành tích học tập xuất sắc. Vào năm thứ 3, cô đã có cơ hội được đi du học tại Đại học Missouri ở Columbia, Hoa Kỳ. Trải nghiệm này đã khiến cho cuộc sống của cô trở nên đầy màu sắc thú vị. Sau khi tốt nghiệp, cô dự định sẽ trở về nước để phát triển sự nghiệp, hoặc nếu không thì sẽ ở lại Mỹ tiếp tục phấn đấu. Sau khi suy nghĩ kỹ càng, cô đã quyết định ở lại nước Mỹ. Dù cha mẹ cô rất ủng hộ con gái, nhưng cũng lo lắng, dặn dò cô hãy cẩn thận trong chuyện tình cảm. Bởi họ hiểu, dù con gái của họ có học vấn rất tốt, nhưng trong việc xây dựng các mối quan hệ lại có phần non nớt. Trên đất Mỹ, Mộng Kỳ không để cho tài năng của mình bị lãng quên. Không lâu sau, cô đã tìm được việc tại một công ty chuyên về sản xuất răng giả. Cô nhanh chóng được thăng chức lên trưởng nhóm thí nghiệm. Tất cả những gì cô đạt được cho thấy rằng cô đang sống một cuộc đời tràn đầy những tiềm năng và cơ hội vô tận. Tuy nhiên, tại chính công ty này, cô đã gặp gỡ người chồng sau này là Joseph. Và kể từ đó, cuộc đời cô bước sang một trang mới, nhưng lại là bước ngoặt cho sự bi kịch. Mùa thu năm 2015, phòng thí nghiệm chào đón một chàng trai điển trai và lạc quan đến thực tập. Anh chàng trẻ hơn Mộng Kỳ 5 tuổi. Anh không chỉ học giỏi, mà còn rất biết cách tán tỉnh phụ nữ. Mỗi ngày Joseph đều tìm đủ lý do để tiếp cận Mộng Kỳ, mà không hay biết chính Mộng Kỳ cũng đã gục ngã và đắm chìm trong những bó hoa và món quà mà anh tặng. Cô cảm thấy vô cùng hạnh phúc khi được yêu thương. Dù cho cha mẹ của Mộng Kỳ bắt đầu có những sự dè chừng với mối quan hệ này, nhưng sức mạnh của tình yêu không thể ngăn cản được cặp đôi đến với nhau. Mộng Kỳ hoàn toàn bị thu hút bởi lòng nhiệt tình
và sự chân thành của Joseph. Bất chấp khoảng cách 5 tuổi và khác biệt ngoại hình, Joseph cao 1m83 và nặng gần 80 kg. Còn Mộng Kỳ chỉ cao 1m52, nặng khoảng 45 kg. Hai người nhanh chóng bước vào giai đoạn yêu đương nồng nhiệt. Cho đến năm 2017, khi visa của Mộng Kỳ sắp hết hạn. Đúng lúc đó, Joseph trong lúc tản bộ trong công viên cùng Mộng Kỳ đã ngọt ngào cầu hôn cô. Không lâu sau, họ tổ chức một đám cưới đơn giản và ấm cúng. Cũng vì kết hôn nên Mộng Kỳ được ở lại Mỹ. Nhưng cuộc sống không phải là màu hồng. Sau khi kết hôn, Mộng Kỳ nhận ra tình yêu không phải là tất cả. Dù cô đã chọn kết hôn với Joseph vì cô yêu anh ấy và cũng vì vấn đề visa ở lại nước Mỹ, nhưng điều cô không ngờ đến chính là quyết định đó sau này sẽ khiến cô rơi vào một vòng xoáy không thể lường trước. Cuối năm 2017, khi phát hiện mình mang thai, cả cô và Joseph đều vui mừng đến rơi nước mắt. Nhưng nào ngờ, sau đó là một chuỗi những khó khăn và thử thách ập đến. Joseph rất vui mừng. Anh đề nghị cô nghỉ việc ở nhà. Nhưng nếu không có nguồn thu nhập cố định thì làm sao có thể nuôi dưỡng được đứa trẻ trong bụng đây? Khi đó, Joseph mới là sinh viên năm thứ 3, không có thu nhập ổn định, chỉ có thể kiếm tiền từ công việc bán thời gian. Cặp đôi chung sống trong một căn hộ nhỏ đi thuê. Nguồn thu nhập chủ yếu dựa vào tiền tiết kiệm vài năm đi làm trước đó của Mộng Kỳ, tiền công của Joseph và tiền chu cấp của cha mẹ Mộng Kỳ. Từ thời điểm Mộng Kỳ nghỉ việc ở nhà dưỡng thai, gia đình nhỏ này đã rơi vào hoàn cảnh khó khăn về kinh tế. Nhưng Mộng Kỳ không muốn cha mẹ mình ở Trung Quốc phải lo lắng, nên mỗi lần cha mẹ gọi điện, cô chỉ có thể tỏ ra vui vẻ như không có chuyện gì xảy ra. Cô phải chịu đựng tất cả những áp lực đó một mình. Để duy trì cuộc sống, Mộng Kỳ dù đang mang thai và ở nhà, nhưng vẫn làm công việc dịch thuật để kiếm thêm thu nhập. Tháng 10 năm 2018, cô con gái Anna chào đời. Đáng lẽ, Mộng Kỳ nên cảm thấy hạnh phúc tràn đầy khi được chào đón đứa con gái đầu lòng. Nhưng ngược lại, cô cảm thấy mệt mỏi và bất lực chưa từng có. Phải chăm sóc con cái, cộng thêm áp lực về tài chính, khiến cho Mộng Kỳ cảm thấy vô cùng mệt mỏi. Cô nói với bạn bè rằng mình cảm thấy như đang rơi vào một vũng bùn, không thể thoát ra. Dù cho cô có cố gắng thay đổi tình hình, nhưng thái độ của Joseph khiến cô cảm thấy hoàn toàn tuyệt vọng. Cô bắt đầu cảm thấy nghi ngờ về tương lai của bản thân và gia đình này. Đúng lúc tinh thần đang không hề ổn định, cha mẹ của cô đã từ xa bay đến Mỹ để động viên cô con gái nhỏ của mình. Nhưng không ngờ, người chồng Joseph của cô không những không biết ơn mà còn trách móc. Anh ta thể hiện rõ sự khinh thường mỗi khi ông bà nói chuyện với nhau bằng tiếng Trung. Do thái độ của người chồng không mấy vui vẻ, nên không lâu sau, cha của Mộng Kỳ đã trở về Trung Quốc. Người mẹ thì cảm thấy vô cùng đau lòng cho con gái của mình. Dù chồng của Mộng Kỳ luôn gây khó dễ, nhưng bà vẫn quyết định ở lại. Sau khi sinh con, Mộng Kỳ là người duy nhất phải chịu trách nhiệm về kinh tế cho gia đình. Joseph về cơ bản không thèm quan tâm, cũng không hề đi làm, đổ hết tất cả trách nhiệm lên vai Mộng Kỳ. Mộng Kỳ thực sự vô cùng tức giận vì thái độ của chồng mình, nên đã hét lên và trách mắng Joseph vì sự vô trách nhiệm của anh ta đối với cô và với gia đình nhỏ của hai người. Cũng không ai ngờ rằng anh ta lại thẳng tay hất đổ đi tô bánh bao nóng hổi đầy tâm huyết mà mẹ vợ làm để chúc mừng sinh nhật con rể. Chính điều này đã khiến cho mâu thuẫn trong gia đình ngày càng căng thẳng hơn. Dù sao mẹ vợ của anh cũng chỉ muốn dùng cách truyền thống của quê hương để chúc mừng sinh nhật. Nhưng không ngờ, anh ta lại vì điều này mà giận cá chém thớt. Những gì mà Joseph làm thật không thể chấp nhận được. Thậm chí, anh ta còn bắt mẹ vợ của mình quỳ gối xin lỗi. Phải nói thật là, chẳng có người đàn ông trưởng thành và chín chắn nào lại làm điều này với gia đình của vợ mình cả. Nhưng Mộng Kỳ và mẹ của cô ấy đang phải đối diện với việc mà nhiều người Mỹ gốc Hoa không hề muốn nhắc đến, chính là vấn đề về visa. Chính điều này có thể trở thành một điểm yếu để có thể kiểm soát số phận của hai mẹ con cô. Dù bạn có thông minh hay tài năng đến đâu,
Một khi chạm đến vấn đề này, nhiều người phải chấp nhận cúi đầu chịu thiệt. Mẹ của Mộng Kỳ cuối cùng phải chọn cách về nước, để lại con gái phải đối diện với cuộc sống nơi đất khách quê người một mình. Sự bất lực đến đau lòng này, có lẽ chỉ có người trong cuộc mới hiểu được. Nhưng Mộng Kỳ không thể ngờ rằng, cuộc chia ly lần này lại chính là lời tạm biệt cuối cùng của cô và cha mẹ mình. Nếu như các bạn ở Mỹ thì có thể sẽ quen với số điện thoại 311 mỗi khi cần hỗ trợ. Vào lúc 3 giờ sáng, ngày 10 tháng 10 năm 2019, Joseph đã gọi điện đến số này để cầu cứu. Anh ta muốn báo cáo một vụ mất tích. Giọng nói của anh ta hơi căng thẳng và có phần do dự. Thông thường những tình huống khẩn cấp như vậy, người bình thường sẽ chọn gọi 911. Tại sao Joseph lại gọi 311 dành cho những tình huống không khẩn cấp? Liệu có phải vì quá vội hay thực sự trong sâu thẳm anh ta luôn không muốn đối mặt với chuyện xảy ra sau đó? Hành động này của anh ta khiến cho người khác cảm thấy vô cùng bối rối và khó hiểu. Câu chuyện xảy ra tiếp theo còn khiến cho nhiều người thực sự cảm thấy khó hiểu hơn. Khi cảnh sát đến nhà Joseph để tìm hiểu, lời giải thích mà anh ta đưa ra khiến cho họ cảm thấy khá nực cười. Anh ta nói rằng khi mình và vợ vừa tổ chức tiệc sinh nhật cho con gái xong, thì vợ anh đột nhiên biến mất. Lời giải thích của Joseph giống như một kịch bản tệ hại do chính anh ta bịa ra vậy. Joseph nói rằng họ đã cãi nhau. Anh nghĩ rằng vợ mình đã đi ra ngoài tìm tới bạn bè để tâm sự. Thoạt nghe thì có thể thấy chuyện này hoàn toàn bình thường, nhưng đoạn tiếp theo thì lố bịch không tưởng. Joseph nói rằng anh phát hiện chìa khóa, điện thoại và máy tính của vợ đều ở nhà, nhưng anh thấy không có gì lạ. Tuy nhiên, từ khi vợ anh ta biến mất đến khi báo cáo với cảnh sát đã được 2 ngày trôi qua. Trong thời gian đó, Joseph chỉ đi dạo với con gái, dường như không hề có ý định đi tìm vợ mình. Đến lúc mẹ của Mộng Kỳ lo lắng vì không gọi điện được cho con gái, nên nhờ một người bạn kiểm tra, thì lúc đó Joseph mới nhận ra là vợ mình đã mất tích. Toàn bộ câu chuyện mà anh ta kể lại như một vở hài kịch vậy. Câu chuyện này có quá nhiều điểm đáng nghi ngờ và không hợp lý. Và những gì mà Joseph đang suy nghĩ thì chỉ có mình anh ta mới hiểu rõ được. Nhưng có một điều chắc chắn về vụ mất tích này, đó là nó không hề đơn giản như những gì mà Joseph kể lại. Vụ mất tích của Mộng Kỳ nhanh chóng được truyền thông chú ý. Sau 5 ngày, Joseph đối diện với cuộc phỏng vấn của phóng viên, nhưng không hề có chút đau buồn hay lo lắng nào. Điều này không khỏi khiến cho người ta nghĩ rằng anh ta đang nói dối, vì những người dối trá thường khó để có thể tỏ ra buồn bã hay lo lắng. Điều khó hiểu nhất không phải là thái độ của anh ta khi phỏng vấn, mà chính là lời khai sau đó tại đồn cảnh sát. Theo Joseph, vào lúc 10 giờ 30 phút sáng ngày 9 tháng 10, anh ta quyết định đưa con gái đi dạo và lái xe theo tuyến quốc lộ 63 hướng về phía nam. Sau nửa tiếng, anh ta lại đến thành phố Jefferson và quay về nhà. Đến khoảng 6 giờ 30 phút tối, anh ta lại đưa con gái ra ngoài. Nhưng khi cảnh sát kiểm tra điện thoại của anh ta, tình tiết đột ngột thay đổi. Hóa ra, những gì anh ta nói chỉ là bịa đặt. Theo ghi chú hành trình di chuyển được định vị trên điện thoại, thì Joseph không đi dạo ở một thị trấn nào đó rồi trở về nhà, mà anh ta lái xe đi theo hướng hoàn toàn ngược lại. Điểm đến chính là một dòng sông. Anh ta ở đó 70 phút. Anh ta đã làm gì ở đó? Chẳng lẽ anh ta đi dã ngoại hay câu cá? Và còn tốc độ đi xe của anh ta cũng là một bí ẩn nữa. Theo lý thuyết, chuyến đi ngày hôm đó của anh ta chỉ cần 4 tiếng rưỡi. Nhưng hành trình trên điện thoại ghi lại rằng Joseph đã dùng hơn 20 tiếng để lái xe. Cả ngày hôm đó, anh ta cũng không nói cho ai về việc Mộng Kỳ bị mất tích. Và khi rời khỏi nhà, Joseph còn mang theo cả chìa khóa nhà của Mộng Kỳ, không để lại bất kỳ lời nhắn nào. Thế nên, dù Mộng Kỳ có về nhà sau đó thì cũng không thể vào được. Tóm lại, tất cả những hành động của Joseph vô cùng mờ ám, khiến cho cảnh sát cũng phải nghi ngờ động cơ của anh ta. Cảnh sát cũng đặt ra nghi vấn, dòng sông mà anh ta đến chính là nơi mà Mộng Kỳ biến mất. Ngày 25 tháng 10 năm 2019, cảnh sát đã bắt giữ Joseph.
bí ẩn về sự mất tích của Mộng Kỳ dần được vén màn. Ngay từ đầu, khi kiểm tra, cảnh sát đã phát hiện một chi tiết trong nhà của Joseph. Một đôi giày dính đầy bùn và cỏ dại. Nhưng Joseph đã nói rằng đó là do anh làm cỏ trong sân. Nhưng cảnh sát hoàn toàn không bị lừa bởi lời nói của anh ta. Sau khi kiểm tra, họ có thể khẳng định được đống đất dính trên giày kia không phải là từ sân nhà của Joseph. Sau đó, cảnh sát đã cho tìm kiếm trên diện rộng ở xung quanh dòng sông mà Joseph đã đến. Và đáng buồn là họ không tìm thấy gì cả. Vụ án dường như đã rơi vào ngõ cụt. Nhưng cuộc sống luôn đầy những bất ngờ không thể lường trước. Ngày 25 tháng 3 năm 2011, khi đó Mộng Kỳ đã mất tích được 17 tháng, thì bỗng dưng có một khách du lịch đã thông báo phát hiện một thi thể tại công viên ở Missouri. Và đó chính là nơi mà ngày trước Joseph cầu hôn Mộng Kỳ. Phát hiện của bác sĩ pháp y khiến cho người ta rùng mình. Thi thể đó chính là Kỷ Mộng Kỳ, và xương sườn của cô ấy đã bị tổn thương nặng nề. Điều này cho thấy trước khi qua đời, cô đã phải trải qua nhiều đau đớn. Cảnh sát đã lấy mẫu đất và thực vật xung quanh thi thể, rồi so sánh với mẫu đất trên giày của Joseph. Kết quả hoàn toàn trùng khớp. Bây giờ, anh ta không thể bào chữa cho tội ác của mình được nữa. Thế là, tên đàn ông có vẻ điển trai và tốt bụng này bị buộc tội sát hại người ở cấp độ cao nhất. Đối mặt với nhiều bằng chứng, luật sư của Joseph vẫn cố khẳng định rằng Mộng Kỳ đã qua đời do tai nạn. Bởi trước đó, cô đã cãi nhau với Joseph. Và do cô đã ra tay trước với Joseph, nên anh ta chỉ đẩy cô ra để tự vệ mà thôi. Và thật chẳng may, lại xảy ra tai nạn không mong muốn. Những lời biện hộ của luật sư quả thật rất nực cười. Vì nếu chỉ đẩy Mộng Kỳ ra, thì tại sao xương sườn của cô lại bị chấn thương mạnh đến như vậy? Mặc dù Joseph không thừa nhận tội ác của mình, nhưng bên công tố vẫn dựa trên những dấu vết nhỏ để suy đoán nguyên nhân và quá trình gây án. Cảnh sát trong quá trình điều tra và thu thập chứng cứ đã phát hiện một số bản ghi âm và hình ảnh cho thấy Joseph luôn đe dọa Mộng Kỳ về việc xin thẻ xanh để định cư tại Mỹ. Ngoài những lời đe dọa, Joseph còn nói rất nhiều lời lẽ xúc phạm tới Mộng Kỳ và cha mẹ của cô ấy. Những cuộc nói chuyện như vậy nhiều không đếm xuể. Mộng Kỳ cũng đã nghĩ đến việc ly hôn, nhưng vì nghĩ cho đứa con gái bé bỏng của mình nên cô đã do dự. Nhưng khi con gái được 4 tháng tuổi, cô phát hiện Joseph có xu hướng xuống tay tác động vật lý lên cả trẻ em, nên cô đã quyết định sẵn sàng ra tòa và ly hôn, ngay cả khi cô không có thẻ xanh để định cư tại Mỹ. Vì con của mình, cô quyết tâm phải ly hôn với người đàn ông tệ bạc này. Nhưng Joseph vì không muốn trả phí nên không muốn hầu tòa. Anh ta muốn tự giải quyết, nhưng Mộng Kỳ đã từ chối. Và có lẽ đây chính là lý do mà cô bị mất mạng. Joseph không muốn chi trả chi phí cho luật sư, cũng không muốn quyền uy của mình bị thách thức, nên đã lựa chọn hành động một cách cực đoan, cướp đi cuộc sống của Mộng Kỳ. Cuối cùng sau 10 ngày xét xử, thẩm phán quyết định đưa ra kết luận cuối cùng. Joseph phạm tội sát hại người cấp 2, bị kết án 28 năm tù. Và 28 cũng chính là số năm trong cuộc đời ngắn ngủi của Mộng Kỳ. Giờ thì mọi chuyện cũng đã qua, nhưng còn đứa con của Mộng Kỳ thì sao? Cha mẹ cô đang sinh sống tại Trung Quốc, không thể khoanh tay đứng nhìn. Họ kiên quyết đưa cháu gái về Trung Quốc để chăm sóc và nuôi dưỡng. Sau một quá trình pháp lý phức tạp và đầy thử thách, cuối cùng ông bà cũng giành được quyền nuôi dưỡng cháu gái của mình. 6. Vụ án Samia Shahid bị cha ruột và chồng cũ sát hại vì lấy chồng mới. Trong cuộc đời, tình yêu và hôn nhân thường là những khoảnh khắc đẹp nhất của mỗi con người. Tuy nhiên, không ít trường hợp, tình yêu đôi lứa lại trở thành nguyên nhân gây ra mâu thuẫn trong gia đình khi cha mẹ phản đối và tìm mọi cách để chia rẽ chỉ vì cho rằng người kia không xứng đáng. Thế nhưng, câu chuyện hôm nay còn đau lòng hơn thế, bởi chỉ vì yêu và quyết định kết hôn với người mình đem lòng yêu thương, cô dâu trẻ Samia đã bị chính người thân của mình tước đoạt mạng sống. Câu chuyện của người phụ nữ này không chỉ là bi kịch của một cuộc hôn nhân không được chấp thuận,
mà còn là lời cảnh tỉnh đầy ám ảnh về quan điểm cổ hủ định kiến dẫn đến sự ra đi của người vô tội. Vụ án của Samia Shahid xảy ra vào năm 2016 đã gây chấn động dư luận toàn cầu, khiến mọi người chú ý đến thực trạng kinh hoàng với lý do là sát hại người vì danh dự tồn tại ở nhiều nơi trên thế giới. Thậm chí, điều khiến người ta thương xót cho nạn nhân hơn cả là trong vụ án này, người cha ruột đã giúp tên sát nhân tước đoạt sinh mệnh của con gái mình. Trường hợp của Samia là một bi kịch sâu sắc, nhưng cũng là lời kêu gọi hành động mạnh mẽ trong cuộc chiến chống lại bạo lực đối với phụ nữ và những tập tục văn hóa lạc hậu còn lưu truyền cho đến ngày nay. Câu chuyện đau lòng của cô không chỉ là một tiếng chuông cảnh tỉnh, mà còn là lời nhắc nhở về những hành động thiết thực trong việc bảo vệ quyền lợi và sự tự do của phụ nữ trong xã hội. Samia Shahid, một phụ nữ trẻ người Anh gốc Pakistan, với công việc chuyên gia thẩm mỹ tại Bradford. Tuy nhiên, ẩn sâu bên trong tính cách vui vẻ, năng động và hào phóng, Samia luôn bị kẹt lại giữa hai thế giới. Sự độc lập mà cô khao khát và những truyền thống mà gia đình bảo thủ luôn áp đặt. Dù đã chuyển đến Anh để tìm kiếm cuộc sống tốt đẹp hơn, nhưng gia đình cô vẫn giữ nguyên những quy tắc hà khắc tồn tại qua nhiều thế kỷ của văn hóa Pakistan. Thậm chí, Samia còn bị cấm lái xe theo đúng tập tục của quê nhà, mặc dù họ sở hữu một chiếc limousine, một minh chứng rõ ràng cho việc kiểm soát mà họ muốn áp đặt lên cuộc sống của cô gái 29 tuổi này. Safa, một người bạn của Samia, đã từng nói rằng trong văn hóa Pakistan, gia đình luôn là trên hết, cho dù có bất kể chuyện gì xảy ra. Câu chuyện bi thảm của Samia bắt đầu khi cô bị gia đình ép buộc vào một cuộc hôn nhân sắp đặt với người anh em họ đầu tiên của mình, Muhammad Shakil. Tổ chức hôn nhân giữa anh em họ là một tập tục phổ biến trong một số cộng đồng người Pakistan. Truyền thống này thường được thực hiện để giữ tài sản và sự giàu có trong gia đình. Tuy nhiên, đây chính là bước đầu tiên dẫn đến chuỗi bi kịch mà Samia phải gánh chịu. Đối với Samia, cuộc hôn nhân này không chỉ là một sự trói buộc, mà còn là khởi đầu cho chuỗi bi kịch đen tối mà cô phải gánh chịu. Cô bị cuốn vào một tập tục cổ hủ lạc hậu đã tồn tại qua hàng thế kỷ với người phụ nữ ở Pakistan khi phải thành hôn với người anh họ. Sau khi kết hôn, tên này tỏ rõ bản thân là kẻ bạo lực và tự luyến. Samia thường xuyên phải hứng chịu những trận đòn roi chỉ vì làm hắn ta phật ý. Ngay cả khi biết điều này xảy ra, nhìn thấy cơ thể chằng chịt những vết thương, gia đình cô vẫn không mảy may thương xót. Trong chuỗi ngày bị mắc kẹt trong cuộc hôn nhân được sắp đặt, Samia đã phải trải qua những tháng ngày đầy tuyệt vọng và bất hạnh. Cô gái 29 tuổi còn mang bao hoài bão và ước mơ, không ngừng cảm thấy ngột ngạt và bị kiểm soát bởi truyền thống gia đình khắc nghiệt, nơi mà những quyết định của cô không bao giờ được chấp nhận. Cô chia sẻ với bạn bè rằng cuộc sống của mình giống như một trò đùa khi mà cô còn không thể lựa chọn bạn đời của mình. Và Samia đang phải đối mặt với thử thách lớn nhất của cuộc đời, đó là chấp nhận cả đời hay vùng lên để đòi lại tự do đã bị tước đoạt bởi chính người sinh ra mình. Sau 2 năm chịu đựng cuộc sống bế tắc, Samia cuối cùng đã lựa chọn. Quyết tâm không để bị ràng buộc thêm nữa, cô gái trẻ người Anh gốc Pakistan đã nhờ một người bạn giúp cô tìm thuốc tránh thai. Một hành động táo bạo và cực kỳ nguy hiểm trong bối cảnh vùng nông thôn Pakistan, nơi mà các phương tiện tránh thai rất ít ỏi và không được chấp nhận, đồng thời thông báo cho gia đình về quyết định ly hôn của mình. Cuộc đấu tranh của Samia không chỉ dừng lại ở cuộc hôn nhân ép buộc, mà còn phải đấu tranh với gia đình bảo thủ, không chấp nhận quyết định ly hôn của cô. Sau 2 năm chịu đựng người chồng bạo lực, cô gái trẻ quay trở lại Anh và tiến hành thủ tục ly hôn theo luật Hồi giáo, với hy vọng tìm thấy cuộc sống tự do mà cô hằng mong ước. Thế nhưng, Samia vẫn bị gia đình phản đối kịch liệt và không thừa nhận, cho dù quyết định của tòa án đã được ban hành. Khi Samia trở về thăm gia đình tại Bradford vào tháng 9 năm 2015, cô đã phải yêu cầu một sĩ quan cảnh sát đi cùng đến cuộc họp gia đình, phòng trường hợp những người họ hàng trở nên quá khích. Linh cảm của cô dâu trẻ quả thực không sai, bởi ngay cả khi cảnh sát có mặt tại đây, cuộc họp gia đình nhanh chóng trở nên căng thẳng. Những lời lăng mạ được thốt lên thường xuyên, và một người họ hàng của Samia trở nên quá khích
đến mức bị cảnh sát cảnh cáo vì hành vi quấy rối và bạo lực. Sau đó, Samia tìm thấy tình yêu thực sự với Syed Mukhtar Kazem, hay còn gọi là Ali, một người đàn ông tốt bụng và đầy quyến rũ. Cô đã bất chấp mọi khó khăn để được sống theo ý mình. Nhưng quyết định này lại càng khiến gia đình cô phẫn nộ hơn, bởi họ coi đó là sự xúc phạm nghiêm trọng đến danh dự của gia đình. Samia vốn là một cô gái nhút nhát nhưng vẫn mạnh mẽ. Cô ấy đã chấp nhận lời cầu hôn của Ali trong niềm hạnh phúc. Và rồi Samia kết hôn với người đàn ông cô đem lòng yêu thương vào tháng 9 năm 2015. Và chỉ một tháng sau đó, cô bị hai người đàn ông đeo mặt nạ tấn công trên đường về nhà. Điều đáng nói, đây không phải là một vụ cướp thông thường. Những kẻ tấn công không hề động đến người bạn đi cùng hay tài sản của cô. Dường như vụ tấn công này mang tính cá nhân, như một hình thức trừng phạt vì việc cô quyết định tái hôn, điều mà gia đình xem là một nỗi nhục lớn. Trong thời gian ở bệnh viện sau vụ tấn công, Samia đã gửi nhiều tin nhắn cho bạn bè của mình, nói rằng gia đình cô không chỉ không quan tâm đến sức khỏe của con gái, mà thậm chí có vẻ như còn liên quan đến vụ việc. Dường như họ đang trừng phạt cô vì những quyết định đi trái với luân thường đạo lý theo quan niệm truyền thống của Pakistan. Dù đã có cảnh sát can thiệp và hỗ trợ, Samia vẫn không thể thoát khỏi sự kiểm soát và áp lực từ gia đình. Cuối cùng, hai vợ chồng trẻ buộc phải rời khỏi Anh để chuyển đến Dubai, tránh xa gia đình và bắt đầu một cuộc sống mới, nơi chỉ có tình yêu. Tuy nhiên, ngay cả khi đã cách xa họ hàng vạn cây số, Samia vẫn không thể thoát khỏi những lời chỉ trích và áp lực. Gia đình cô không thể chấp nhận việc cô tìm kiếm hạnh phúc riêng, coi cô là nỗi nhục của gia đình, không ngừng gây sức ép lên cô, buộc cô phải ly hôn với Ali ngay lập tức và trở về chịu tội. Mỗi ngày, Samia vẫn cố gắng thuyết phục mẹ và chị gái của mình rằng cô đang rất hạnh phúc với người chồng hiện tại và mong họ tha thứ, để cô sống tự do theo quyết định của mình. Nhưng điều đó dường như là không thể với những suy nghĩ đã ăn sâu vào tâm trí những người ruột thịt nơi phương xa. Samia đã sống trong một cuộc đấu tranh liên tục giữa những giá trị truyền thống và khát vọng tự do cá nhân. Cô bị kẹt giữa hai thế giới. Một bên là kỳ vọng và chuẩn mực văn hóa mà gia đình áp đặt. Một bên là khát khao được sống theo cách mình mong muốn. Những áp lực này không chỉ đến từ gia đình mà còn từ xã hội xung quanh, khiến Samia luôn cảm thấy bị giằng xé và không thể thực sự thoát khỏi cái bóng của gia đình. Tháng 7 năm 2016, Samia nhận được tin cha bị bệnh nặng, có thể không còn nhiều thời gian sống. Mặc dù chồng và bạn bè đã bày tỏ lo lắng về sự an toàn và khuyên cô không nên quay trở lại nơi đầy rẫy nguy hiểm ấy, nhưng Samia vẫn quyết định trở về Pakistan vì trách nhiệm trước đấng sinh thành. Trước khi lên đường về gặp cha mẹ, cô gái chưa tròn 29 tuổi đã giấu hộ chiếu và vé khứ hồi tại nhà một người bạn để đề phòng điều gì bất trắc có thể xảy ra với mình. Cô nói với chồng mình ở Dubai: "Em cảm thấy bất an, em hy vọng mình sẽ trở về an toàn." Như một linh cảm báo trước số phận bi thảm sắp tới của mình. Vào ngày 18 tháng 7, cô nhắn tin cho Ali và cầu xin anh cầu nguyện cho cô để cô có thể trở về Dubai an toàn. Thế nhưng, chỉ vài ngày sau, Samia được phát hiện đã qua đời tại nhà của gia đình cô ở Punjab. Ali, chồng của Samia, liên tục nhắn tin cho cô vào ngày 20 tháng 7 bởi không thể liên lạc được với cô. Gia đình Samia ban đầu tuyên bố cô qua đời do một cơn đau tim. Nhưng cảnh sát tại hiện trường đã nghi ngờ câu chuyện này do Samia chỉ mới 28 tuổi và không có tiền sử bệnh án nào từ khi sinh ra. Trong khi đó, cha của Samia, ông Muhammad, không hề nhắc đến chồng hiện tại của cô, Ali, mà chỉ khẳng định rằng con gái mình vẫn kết hôn với Shakil, người anh họ sống cùng nhà với cô. 3 ngày sau, khi tin tức đến với người chồng tội nghiệp đang ở Dubai, ngay lập tức Ali đã tìm mọi cách bay đến Pakistan. Anh cảm thấy đau lòng và tức giận, mang theo giấy tờ kết hôn của họ và trình bày sự thật với cảnh sát, lập tức yêu cầu một cuộc khám nghiệm pháp y để đòi lại công bằng cho người vợ quá cố của mình. Thi thể của Samia đã cho thấy sự thật kinh hoàng
Cô bị sát hại một cách dã man, bị thắt chặt cổ đến khi ngừng thở. Chính quyền đã bắt giữ Shakil, chồng cũ của Samia, và cha cô, Muhammad Shahed. Trong quá trình điều tra, cảnh sát nhận ra cha ruột của nạn nhân đã che đậy mọi chuyện, và điều này khiến họ quyết định bắt giữ ông ta vì tội đồng lõa với tên sát nhân. Người cha ác độc này đã lừa cô trở về Pakistan bằng cách nói dối rằng ông ta bị bệnh nan y, trong khi thực tế ông chỉ mắc bệnh tiểu đường và không hề đe dọa đến tính mạng. Ông ta biết rõ những gì mà Shakil muốn làm với con gái mình, nhưng vẫn tiếp tay cho tội ác của hắn. Đến ngày thứ 20 kể từ khi vụ án được điều tra, vụ việc xảy ra khiến bất cứ ai cũng cảm thấy đau đớn. Cảnh sát đã điều tra một cách kỹ lưỡng những tài sản cá nhân của Samia và phát hiện rằng hộ chiếu và vé máy bay của cô đã biến mất. Chúng được kẻ thủ ác Shakil cất giữ tại ngôi biệt thự. Hắn đã tìm mọi cách để giữ Samia ở lại Pakistan. Tên này thậm chí đã sử dụng vũ lực để ép buộc cô quan hệ nam nữ với hắn. Sau khi thực hiện hành vi đồi bại, hắn ta đã không ngần ngại xuống tay với nạn nhân bằng cách thắt chặt cổ cô ấy bằng một chiếc khăn quàng. Mặc dù Shakil đã thú nhận toàn bộ tội ác của mình, nhưng sau đó phủ nhận mọi liên quan khi được luật sư khuyên rằng lời thú tội có thể không được chấp nhận tại tòa án. Sự việc của Samia dưới luật pháp của nước Anh được coi là một tội ác nghiêm trọng, không chỉ về mặt đạo đức, mà còn là sự phản bội lớn từ chính gia đình cô, những người lẽ ra phải yêu thương và bảo vệ cô. Khi bị thẩm vấn, Shakil thú nhận rằng hắn ta đã yêu cầu Samia từ bỏ người chồng mới của cô và quay lại. Thế nhưng, khi Samia kiên quyết từ chối và khẳng định quyền tự do sống cuộc đời của chính mình, tên này trở nên tức giận và hoàn toàn mất kiểm soát. Hắn cảm thấy cô không được phép sống tiếp và cảm thấy danh dự của mình bị chà đạp. Vậy nên, kẻ thù ác đã ra tay với người vợ cũ bằng một chiếc khăn quàng cổ. Và một điều khiến dư luận cảm thấy phẫn nộ, đó là đến cuối cùng, cha của nạn nhân vẫn phủ nhận mọi sự liên quan, thậm chí còn không thừa nhận việc con gái mình đã tái hôn với Ali và tiếp tục hành xử như thể Ali không hề tồn tại. Đối với ông ta, danh dự gia đình quan trọng hơn cả mạng sống của con gái mình. Tháng 12 năm 2016, ông Muhammad được bảo lãnh và tại ngoại. Nhưng chỉ một năm sau đó, ông ta qua đời vì biến chứng của bệnh tiểu đường. Tuy nhiên, điều đau đớn nhất với Samia đó là ngay cả trong những giây phút cuối cùng, đấng sinh thành của cô vẫn chưa bao giờ thừa nhận tội lỗi của mình đối với sự ra đi của con gái và tiếp tục phủ nhận về sự tồn tại của người chồng thứ hai. Trong khi đó, vụ án của Shakil vẫn chưa được đưa ra xét xử. Hắn ta được tại ngoại vô thời hạn. Bên công tố cho rằng không có đủ bằng chứng để tiếp tục vụ án, mặc dù đã có báo cáo hoàn tất từ cảnh sát và cả lời thú tội từ chính hung thủ. Thật quá đau buồn vì mọi thứ đều bất công với cô gái ấy. Samia đã qua đời, nhưng dường như điều này không ảnh hưởng gì đến cha, mẹ, những người được coi là gia đình. Tuy nhiên, sự ra đi của cô trở thành nỗi ám ảnh đau đớn với người chồng mới, bạn bè và cả cộng đồng sẽ còn kéo dài trong nhiều năm tới. Ali chia sẻ với truyền thông sau một thời gian dài vắng bóng người vợ tội nghiệp. Tôi không còn là chính mình nữa. Tôi cố cười để bên kia thế giới, vợ tôi biết tôi vẫn ổn. Tôi cố gắng tốt hơn mỗi ngày để cô ấy yên lòng. Tôi nhớ cô ấy rất nhiều. Samia không làm gì sai để phải nhận kết cục đau đớn này. Tôi không bao giờ tha thứ cho họ. Quả thực, không có cách nào để nhìn nhận vụ án của Samia là bất cứ điều gì khác ngoài một tội ác vô nhân đạo, một tội ác không thể biện minh, đại diện cho sự thất bại cơ bản của lòng tốt và lòng trắc ẩn của con người. Bạn có tưởng tượng được nguyên nhân vì sao dẫn đến thảm cảnh này cho cô gái trẻ không? Đó chính là danh dự của cha cô và người chồng cũ. Họ cho rằng cô xứng đáng phải trả giá cho những gì mình gây ra. Samia bị ra tay một cách tàn độc như vậy vì cô dám ly dị với người anh họ mà gia đình ép kết hôn để đến với người đàn ông mà cô đem lòng yêu thương sâu sắc. Nhưng trong sự việc kinh hoàng này, làm sao có thể gọi là danh dự khi tước đoạt cuộc sống của một người phụ nữ?
Đây là một lời nhắc nhở đầy ám ảnh vì hậu quả tàn khốc của những quan điểm kỳ thị phụ nữ. Xã hội cần cấp bách thay đổi những quan điểm này để ngăn chặn thêm bất kỳ trường hợp nào như Samia. Trẻ em cần được giáo dục từ khi còn nhỏ về bình đẳng giới, sự đồng thuận và tôn trọng phụ nữ, để một ngày nào đó, những bi kịch như của Samia sẽ không còn lặp lại. Vụ án của Samia được xếp vào loại tội ác gọi là sát hại người vì danh dự. Một hành vi trong đó, một người phụ nữ bị xuống tay bởi chính những thành viên nam trong gia đình mình, vì họ cho rằng người này đã mang lại sự xấu hổ hoặc nhục nhã cho gia đình. Những vụ án này thường được biện minh bằng các lý do như từ chối một cuộc hôn nhân sắp đặt, tìm kiếm ly hôn, có mối quan hệ bị coi là không phù hợp, hoặc thậm chí là nạn nhân của bạo lực quấy rối. Như thể đó là lỗi của cô ấy. Samia là cô gái người Anh gốc Pakistan, cũng giống như mọi người, có quyền lựa chọn người mình yêu, có quyền rời bỏ một cuộc hôn nhân không hạnh phúc. Nhưng những kẻ thù ác đã xem cô ấy không phải là một con người, mà là một vật thể để kiểm soát và trừng phạt. Hành động tàn bạo đó đã thể hiện một sự coi thường sâu sắc với phẩm giá và quyền tự chủ của cô ấy. Dù cô ấy đã đấu tranh mạnh mẽ để thoát khỏi cuộc sống đầy đau khổ, nhưng cuối cùng, thứ đón chờ cô lại là đau đớn. Điều mà cô phải trả giá vì đã dũng cảm chống lại hủ tục lạc hậu, đó là mạng sống của mình. Vụ án của Samia đã gây ra làn sóng chấn động khi bạn bè của cô báo cáo vụ việc lên chính quyền địa phương, kêu gọi sự can thiệp từ các cấp cao hơn. Thậm chí, câu chuyện đã lan đến tai Thủ tướng Pakistan. Sau đó, người đứng đầu quốc gia này đã yêu cầu một cuộc điều tra toàn diện. Tuy nhiên, trong khi sự chú ý đặc biệt này đã đem lại công lý cho Samia, thì sự thật đau lòng vẫn diễn ra hàng ngày trên đất nước này. Nhiều phụ nữ khác ở Pakistan, thậm chí trên toàn thế giới, đã không có được sự bảo vệ đó. Cuối cùng, như bạn của Samia đã chia sẻ, thực tế mà nhiều phụ nữ tại các vùng bảo thủ của Pakistan phải đối mặt là một bi kịch đã biết trước. Nhiều người trong số họ bị mắc kẹt giữa hai khuôn mặt, một mặt cho thế giới bên ngoài và một mặt thật sự của bản thân. Và điều đáng buồn là chúng ta biết rằng những bi kịch như vậy sẽ còn tiếp diễn nếu không có sự thay đổi mạnh mẽ từ nhận thức đến hành động. Thuật ngữ sát hại người vì danh dự, honor killing, là một vấn đề đáng báo động tại Pakistan, bởi nó là một sự biện minh sai trái cho những hành vi bạo lực tàn bạo. Dù có thể xảy ra ở nhiều nền văn hóa khác nhau, hành vi này đặc biệt phổ biến ở một số vùng Bắc Phi, Trung Đông và Nam Á. Pakistan, quê hương của Samia, đứng đầu trong danh sách những quốc gia có tỷ lệ sát hại người vì danh dự cao nhất, với hơn 1.000 vụ mỗi năm. Năm 2015, chỉ một năm trước khi Samia qua đời, đã có 1.096 trường hợp tương tự thực hiện bởi những kẻ sát nhân với lý do vì danh dự của chúng đã được báo cáo tới cơ quan chức năng. Nhưng nhiều nguồn tin cho rằng con số thực tế còn cao hơn nhiều, do rất ít gia đình chủ động báo cáo các hành vi tàn bạo này, thậm chí còn tìm mọi cách bao che chỉ để bảo vệ cái gọi là danh dự gia đình. Tất cả các hành động bạo lực ra tay tàn nhẫn với phụ nữ đều chung một mục đích là kiểm soát cơ thể, không cho phụ nữ có quyền được lựa chọn và tước đoạt quyền tự do của phụ nữ. Điều quan trọng mà bất cứ ai cũng đều phải hiểu và nhấn mạnh rằng không có bất kỳ điều gì gọi là danh dự trong những vụ án này. Không có một lời biện minh nào có thể đúng, bởi đây là những hành vi bạo lực cực đoan nhằm kiểm soát và trừng phạt phụ nữ vì họ đã dám thực hiện các quyền cơ bản của con người. Những vụ án này thường bắt nguồn từ thái độ gia trưởng, xem phụ nữ như tài sản của những người đàn ông trong gia đình. Trong thế giới quan lệch lạc và cổ hủ này, hành vi của phụ nữ bị coi là phản ánh danh dự của cả gia đình, và các thành viên nam tin rằng họ có quyền, thậm chí là nghĩa vụ, kiểm soát cuộc sống và cơ thể của những người phụ nữ, ngay cả khi điều đó bao gồm cả việc tước đoạt mạng sống của người khác. Tư duy độc hại này làm giảm giá trị phụ nữ, xem các nạn nhân như những vật chứa danh dự gia đình, phủ nhận quyền tự quyết, quyền tự chủ và quyền cơ bản nhất của con người là quyền được sống. Điều đáng nói ở đây, đó là không có tôn giáo lớn nào, bao gồm cả Hồi giáo, chấp nhận hành vi vô nhân đạo này. Trái lại, các nhà lãnh đạo tôn giáo thậm chí còn lên án mạnh mẽ, khẳng định rằng hành vi này hoàn toàn trái ngược với bất cứ giáo lý tôn giáo nào.
Bạo lực dựa trên danh dự thực chất là một văn hóa của một cộng đồng, bắt nguồn từ thái độ kỳ thị phụ nữ, được truyền qua nhiều thế hệ và củng cố bởi cấu trúc quyền lực gia trưởng. Không có hoàn cảnh nào có thể biện minh cho vụ án của Samia. Đó là một hành động sai trái trên mọi phương diện có thể tưởng tượng được, đại diện cho một sự vi phạm cơ bản về nhân quyền. Thế nhưng, với truyền thống lâu đời, tư tưởng gia trưởng này đã bám rễ và được tiếp thu qua nhiều thế hệ, tạo nên một môi trường nơi những hành vi bạo lực được che đậy bởi cái gọi là danh dự. Nhưng điều đáng nói đó là không có hoàn cảnh nào, không có lý do nào có thể biện minh cho hành động tàn bạo đã cướp đi mạng sống của bất cứ nạn nhân nào. Đây không chỉ là một vụ án mạng thông thường, mà là một sự vi phạm cơ bản về nhân quyền, dập tắt mọi tiềm năng, mọi hy vọng được sống, được tự do, được làm điều mình muốn của một con người vô tội. Hành vi cướp đi sinh mạng của người khác vì danh dự không phải là hành động xuất phát từ tôn giáo, mà là từ những tư tưởng độc hại đã tồn tại lâu đời trong xã hội. Đây không phải là điều được bất kỳ tôn giáo lớn nào chấp thuận, mà là một sự vặn vẹo văn hóa, nơi phụ nữ bị hạ thấp giá trị, trở thành biểu tượng của danh dự gia đình mà nam giới cảm thấy có quyền kiểm soát. Những hành vi này cần phải bị lên án và loại bỏ, vì chúng chỉ mang lại nỗi đau và mất mát, chứ không bao giờ có thể biện minh được dưới bất kỳ hình thức nào. Quyền tự chủ của mỗi cá nhân không chỉ cần được bảo vệ bởi gia đình, nhà trường và các tổ chức tôn giáo, mà còn cần sự tham gia của toàn xã hội trong việc truyền bá các giá trị nhân quyền và đấu tranh chống lại những luật lệ truyền thống có hại. Chúng ta cần nhớ rằng không phải tất cả những gì được coi là truyền thống đều mang lại điều tốt đẹp. Ở nhiều quốc gia, các luật pháp hiện hành vẫn còn chưa đủ mạnh để chống lại những hành vi sát hại người vì danh dự, và thậm chí có những điều khoản giảm nhẹ hình phạt đối với loại tội danh này. Điều cần thiết là phải có luật pháp nghiêm khắc hơn và việc thực thi phải thật chặt chẽ để gửi một thông điệp rõ ràng rằng những hành vi bạo lực này sẽ không bao giờ được dung thứ. Việc thay đổi các câu chuyện văn hóa xung quanh vấn đề giới tính và danh dự là một nhiệm vụ đầy thách thức nhưng vô cùng quan trọng. Các nhà lãnh đạo cộng đồng, truyền thông và các nhân vật có tầm ảnh hưởng phải lên tiếng mạnh mẽ chống lại bạo lực dựa trên danh dự, đồng thời thúc đẩy các câu chuyện trao quyền cho phụ nữ. Nhiệm vụ của các cơ quan chức năng đó là lan tỏa, làm những tấm gương sáng và câu chuyện thành công của những người phụ nữ đã thoát khỏi truyền thống áp bức. Ngoài ra, việc trao quyền kinh tế và giáo dục cho phụ nữ là chìa khóa quan trọng, giúp họ giảm bớt sự phụ thuộc vào nam giới trong gia đình và tăng khả năng thoát khỏi những tình huống nguy hiểm. Bên cạnh đó, nam giới cũng có vai trò đặc biệt quan trọng trong cuộc chiến này. Bằng cách đối xử tôn trọng với phụ nữ và lên án các hành vi sai trái của những người xung quanh, họ có thể giúp thay đổi các chuẩn mực và kỳ vọng văn hóa. Điều này bao gồm từ việc gọi tên những hành vi thiếu tôn trọng cho đến can thiệp vào những tình huống nguy hiểm để bảo vệ những người phụ nữ có một cuộc sống tươi đẹp hơn. Còn các bạn nghĩ sao về vụ án ngày hôm nay? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng trao đổi nhé. Và trước khi rời đi, cũng đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án khác trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.